안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 예, 2024년이 4시간 20분 남았습니다. Chúng ta chỉ còn 4 tiếng nữa của năm 2024 thôi ạ. 또 한 해가 너무나 빨리 지나간 것 Một 같습니다. năm trôi qua có vẻ rất là nhanh ạ. 예, 올해 어떻게 잘 지내셨습니까? Không biết năm nay thì mọi người đã trải qua như thế nào ạ? 못 지내셨어요? Mọi người trải qua không có tốt à? 대답이 없으시네요. Mọi người không có câu trả lời ạ? 네. Dạ. 원래 이제 신년 수련회를 하노이 교회와 같이 해야 되는데요. Bình thường vốn dĩ thì hội tu dưỡng năm mới sẽ phải bắt đầu cùng với lại hội thánh Hà Nội ạ. 네, 이번에는 휴일이 하루밖에 없어서 우리 교회 또 하노이 교회 따로따로 하게 되었습니다. Nhưng vì năm nay thì ngày nghỉ lễ chỉ có một ngày thôi ạ, nên là chúng ta hội thánh Hà Nội hay hội thánh Sài Gòn thì đều phải tổ chức riêng ạ. 어쨌든 우리가 이 한 해의 마지막 날 이렇게 함께 모여서 또 말씀과 교제로 한 해를 마무리할 수 있다는 것이 너무나 감사한 일인 것 같습니다. Tóm lại thì việc mà chúng ta có thể trải qua một ngày cuối cùng của một năm cũ cùng với nhau nghe bài giảng và thông công như thế này là một điều rất cảm tạ. 예, 우리의 연수가 70이요 강건하면 80이라고 말씀하셨는데요. Chúa đã nói rằng đời sống của chúng ta chỉ được đến 70, còn nếu mạnh khỏe thì đến 80 đúng không ạ? 올해가 이렇게 빨리 지나간 것처럼 70번, 80번이 이렇게 지나가면 Cũng giống như một năm vừa trôi qua nhanh như vậy ạ, chỉ cần 70 lần, 80 lần trôi qua nhanh như vậy thôi ạ, 예, 우리의 인생은 끝나게 되는 겁니다. thì là cuộc đời của chúng ta sẽ kết thúc ạ. 참 빠른 인생이라는 생각이 들고요. Bởi vậy nên nhìn vào đây thì thấy rằng cuộc đời của chúng ta rất là ngắn ngủi ạ. 우리가 하나님 앞에서 이 짧은 시간 동안 가치 있고 의미 있는 일을 하다가 하나님 만났으면 좋겠다는 생각이 듭니다. Và thầy cũng suy nghĩ rằng ạ, trong cái thời gian ngắn ngủi này chúng ta có thể sống một đời sống thực sự có giá trị và ý nghĩa cho đến khi mà gặp lại Chúa ạ. 예, 잠깐 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 우리를 늘 지켜주시는 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha luôn gìn giữ chúng con. 한 해를 주님 안에서 또 주님과 함께 보낼 수 있도록 도와주신 것 참으로 감사드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì trong suốt một năm qua Chúa luôn gìn giữ chúng con để cho chúng con có thể luôn được ở trong Chúa. 우리에게 주님을 알게 하시고 또 주님의 은혜 아래서 모든 일을 할 수 있음을 감사를 드립니다. Chúng con cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã cho chúng con nhận biết Chúa và luôn làm mọi điều dưới ân điển của Chúa. 주님, 올 한 해도 또 많은 일들이 있었습니다. Chúa trong một năm này thì cũng đã có nhiều việc xảy ra. 어려울 때나 또 기쁘고 슬플 때나 즐거울 때나 주님 저희들과 함께 해주셨음을 믿습니다. Chúng con tin rằng dù có việc gì, dù có chuyện vui hay chuyện buồn hay có điều gì đi nữa thì Chúa luôn là cùng với chúng con. 또 우리에게 허락해 주신 새로운 한 해가 이제 몇 시간 후면은 시작이 됩니다. Và chỉ khoảng mấy tiếng nữa thôi là một năm mới mà Chúa ban cho chúng con sẽ đến. 또 저희들에게 새로운 기회와 또 새로 시작할 수 있는 너무나 귀한 시간 주셔서 감사드립니다. Chúng con thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con cơ hội mới và ban cho chúng con thời điểm quý báu để bắt đầu sự khởi đầu mới này. 내년에는 올해 우리가 하지 못했던 것들, 부족하고 아쉬운 것들 내년에 다 할 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để trong năm sau chúng con có thể làm được những điều mà năm nay chúng con chưa làm được và thực hiện được lấp đầy được những thiếu sót mà chúng con vẫn chưa làm được. 특별히 올해 전도하지 못한 영혼들이 있다면 내년에 꼭 전도할 수 있도록 도와주시옵소서. Và đặc biệt nếu như có những linh hồn nào mà năm nay chúng con chưa truyền giảng được thì xin Chúa Ngài giúp đỡ để năm sau chúng con nhất định có thể truyền giảng được. 우리 개인의 신앙도 성장시켜 주셔서 주님을 닮은 인격을 갖게 하시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể được trưởng thành và mang theo nhân cách giống với Chúa. 또 성경을 통해서 또 더욱 우리의 신앙이 성숙해질 수 있도록 도와주시기 Và xin 원합니다. Chúa Ngài giúp đỡ để đức tin của chúng con ngày càng trưởng thành thông qua sách Kinh Thánh. 주님 교회를 더욱 튼튼하게 해주시고 Xin Chúa Ngài gây dựng cho hội thánh càng vững mạnh 교회 안에 많은 일꾼들을 세워주셔서 và gây dựng nhiều người làm công ở trong hội thánh 또 하나님의 교회가 힘을 얻고 để hội thánh của chúng con có thể đón nhận được sức lực, sức mạnh từ Chúa 또 많은 영혼들에게 힘있게 복음을 전할 수 있도록 도와주시기 và có 원합니다. thể truyền giao tin lành của Chúa đầy mạnh mẽ cho nhiều linh hồn. 오늘과 내일 신년 수련회를 위해서 우리 형제자매님들 모였습니다. Chúa ơi, các anh chị em của chúng con đã cùng nhóm lại ngày hôm nay và ngày mai trong lịch trình hội tu dưỡng. 또 우리에게 필요한 말씀을 허락해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài cũng ban lời thân thiết cho chúng con. 또 모든 시간들을 통해서 우리가 교훈을 얻고 또 새로운 마음을 얻는 시간들이 될 수 있도록
도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để thông qua mọi lịch trình, đây có thể trở thành thời gian mà chúng con có thể đón nhận được bài học cũng như sự hữu ích trong đức tin cho chúng con. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 마태복음 7장입니다. Chúng ta cùng mở sách Ma-thi-ơ đoạn 7 ạ. 기도하면서 푸엉자매이 우시는 줄 알고 깜짝 놀랐습니다. Đang lúc cầu nguyện thầy cứ tưởng người chị em Phương khóc nên giật cả mình ạ. 마태복음 7장입니다. Sách Ma-thi-ơ đoạn 7 ạ. 13절, 14절입니다. Câu 13, câu 14 ạ. 천천히 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc từ từ với nhau ạ. Hãy 좁은 vào cửa 문으로 hẹp, vì 들어가라. cửa rộng 멸망으로 và 인도하는 đường 문은 quảng 크고 dẫn 그 đến 길이 sự hủy 넓어 diệt. Người 그리로 vào đó 들어가는 thì 자가 nhiều, 많고 còn 생명으로 cửa hẹp và 인도하는 đường 문은 chặt 좁고 dẫn đến 길이 sự 협착하여 sống. Người 찾는 vào 이가 người tìm thấy 적음이니라. được thì ít. 올해 내년에 우리 교회 슬로건은 나의 달려갈 길 그리고 주 예수께 받은 사명으로 정했습니다. Câu slogan trong năm mới này của chúng ta đó chính là con đường tôi phải chạy và sứ mạng tôi đã nhận lãnh nơi Đức Chúa Giêsu ạ. 성경에서 우리의 인생을 길에 비유하신 말씀이 많이 있거든요. Ở trong sách Kinh Thánh có nhiều lời ẩn dụ nói về cuộc đời của chúng ta giống như là con đường ạ. 그리고 이 성경에는 여러 가지 길에 대해서 말씀하고 있습니다. Và ở trong sách Kinh Thánh này thì có nói nhiều đến các con đường ạ. 그 중에는 생명의 길도 있고요. Trong số đó thì có con đường của sự sống ạ. 사망의 길도 있습니다. Và cũng có con đường dẫn đến sự chết ạ. 우리는 이 길을 잘 걸어가야 되거든요. Và chúng ta thì cần phải bước đi thật tốt trên con đường này ạ. 그리고 그리스도인이 가야 될 길이 있고 가지 말아야 될 길도 있습니다. Và trong số đó thì cũng có con đường mà cơ đốc nhân phải đi và có những con đường mà cơ đốc nhân không được đi ạ. 우리가 인생이라는 길을 걷고 있는데요. Chúng ta đang bước đi trên con đường gọi là cuộc đời ạ. 오르막도 있고 내리막도 있습니다. Cũng có lúc là xuống dốc, cũng có lúc là lên dốc ạ. 때로는 가까운 길을 두고 멀리 돌아갈 때도 있죠. Đôi lúc ạ thì chúng ta chọn đi con đường xa dù là có con đường ngắn ạ, đường gần ạ. 가까운 길을 두고 멀리 돌아가죠. Chúng ta đi có đôi lúc là chúng ta lại không đi con đường gần mà chúng ta lại đi bằng con đường xa đúng không ạ? 때로는 길에서 넘어질 때도 있습니다. Cũng có lúc chúng ta bị vấp ngã trên đường ạ. 인생은 길을 걷는 것과 같습니다. Cuộc đời chúng ta giống như là chúng ta bước đi trên con đường ạ. 우리가 인생 중에 여러 갈림길을 만나게 되는데요. Và trên con đường mà chúng ta bước đi ạ thì chúng ta nhiều khi là cũng gặp phải những ngã rẽ ạ. 그 여러 길 중에 우리는 하나를 선택해서 걷는 겁니다. Và trong số nhiều con đường đó thì chúng ta phải lựa chọn ra một con đường để bước đi ạ. 길은 한 가지만 선택할 수 있잖아요, 그죠? Con đường thì chúng ta chỉ chọn được một con đường thôi đúng không ạ? 그래서 특별히 우리가 걸어야 될 길이 무엇인가? Vậy thì con đường mà chúng ta đặc biệt cần phải bước đi đó là gì ạ? 길이라는 것은 과정이잖아요. Con đường chính là quá trình đúng không ạ? 또 길 끝에는 목적지가 있고요. Và phía cuối con đường thì có cái điểm đến của chúng ta đúng không ạ? 우리는 지금 걷는 이 길이 편한가 불편한가를 생각하기 이전에 Trước khi mà chúng ta suy nghĩ rằng con đường mà chúng ta đang bước đi nó có thoải mái không hay nó bất tiện ạ? 이 길 끝에 무엇이 있는지를 생각해 봐야 될 겁니다. Thì chúng ta trước tiên cần phải nghĩ xem rằng là ở phía cuối con đường này có gì ạ? 그리고 내가 걷는 이 길이 확실한 길인가? Và liệu rằng con đường mình đang đi nó có chắc chắn hay không? 옳은 길인지 생각해야 되겠죠. Mình phải nghĩ xem con đường mình đang đi nó có phải là con đường đúng không? 우리가 마태복음 7장에 보면은 Ở trong sách Ma-thi-ơ đoạn 7 ạ, 그리스도인이 걸어야 되는 아주 중요한 길이 나옵니다. ở trong đấy có nói đến con đường rất quan trọng là con đường mà cơ đốc nhân cần phải đi ạ. 그리스도인은 좁은 문을 통과한 사람들이에요. Cơ đốc nhân là những người đã bước qua cửa hẹp ạ. 좁은 문을 통과하면 협착한 길이 나옵니다. Khi mà đi qua cửa hẹp rồi thì sẽ dẫn đến đường chật ạ. 우리가 걸어야 되는 길이에요. Và đây là con đường mà chúng ta cần phải bước đi ạ. 그래서 오늘 우리가 좁은 문에 대해서 그리고 협착한 길에 대해서 생각을 해보고자 합니다. Bởi vậy nên ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng suy nghĩ đến cửa hẹp và đường chật ạ. 그리고 시간이 되는 대로 이 사명에 대한 것도 좀 생각해 보도록 하겠습니다. Và nếu như có thời gian thì chúng ta sẽ cùng suy nghĩ đến sứ mạng của chúng ta nữa ạ. 시편 1편에 보면요. Ở trong sách Thi Thiên đoạn 1 ạ. 복 있는 사람은 악인의 꾀를 쫓지 아니하며 죄인의 길을 서지 아니하며 오만한 자의 자리에 앉지 아니하고. Ở trong này có nói ạ, phước cho người nào chẳng đi theo mưu kế của kẻ, chẳng đứng trong đường tội nhân, không ngồi chỗ của kẻ nhạo báng. 악인의 꾀라는 거 생각이잖아요.
Mưu kế của kẻ tức là suy nghĩ ạ. 예, 모든 시작은 생각으로부터 시작이 되죠. Mọi sự bắt đầu đều xuất phát từ suy nghĩ đúng không ạ? 그리고 그 생각은 행동으로 옮겨지는 겁니다. Và suy nghĩ đó nó sẽ chuyển sang hành động ạ. 예, 사상은 이 행동으로 연결이 돼요. Cái tư tưởng suy nghĩ thì nó sẽ chuyển sang hành động ạ. 그리고 마음속에 있는 욕망도 밖으로 나오게 되죠. Và những dục vọng ở trong tấm lòng nó cũng sẽ bày tỏ ra bên ngoài đúng không 예, ạ? 밖으로 나온 생각이 바로 길이 되는 겁니다. Cái suy nghĩ ở trong tấm lòng bày tỏ ra bên ngoài đó chính là con đường ạ. 길이라는 것은 그 사람의 삶의 태도와 방식을 말하는 거예요. Con đường chính là nói về thái độ và phương thức sống của người đó ạ. 어떻게 살고 있는가. Mình đang sống như thế nào ạ? 그래서 우리가 말씀을 따라간다면은 Nếu như chúng ta đang sống bước theo lời của Chúa ạ, 의인의 길을 걸을 수가 있겠죠. vậy mình có thể bước đi trên con đường của người công chính đúng không ạ? 말씀과 상관없는 길을 우리가 걸을 수도 있는 겁니다. Nhưng mình cũng có thể bước đi trên con đường hoàn toàn không liên quan gì với lời của Chúa ạ. 한 해를 시작하기 이전에 Trước khi bắt đầu một năm mới ạ, 정말 우리가 생각해 봐야 되는 것. điều mà chúng ta thực sự phải suy nghĩ lại 내가 좁은 문을 통과했느냐. đó là thực sự mình đã bước qua cửa hẹp hay chưa ạ? 네, 이것을 꼭 생각해 봐야 돼요. Đây là điều mà mình nhất định cần phải nghĩ đến ạ. 저는 걱정이 될 때가 있습니다. Cũng có đôi lúc thầy thấy lo ạ. 우리 사이공교회 여러 형제자매님들을 만나게 되는데 Thầy cũng được gặp nhiều các anh chị em ở hội thánh Sài Gòn ạ. 정말 이 중에 구원받지 못한 분들이 있다면 어떻게 될까? Nhưng nếu như thực sự trong số này có ai đó chưa nhận được sự cứu rỗi thực sự thì thế nào đây ạ? 우리가 한 해를 시작하기 전에 정말 우리 개인의 구원 문제에 대해서 정확히 생각을 해봐야 됩니다. Trước khi bước qua một năm mới thì điều mà chúng ta cần thực sự suy nghĩ lại đó chính là suy nghĩ lại về sự cứu rỗi của bản thân ạ. 우리 고린도후서 13장 5절에 보면요. Trong Cô-rin-tô 2 đoạn 13 câu 5 ạ. 너희가 믿음에 있는가 너희 자신을 시험하고 너희 자신을 확증하라고 되어 있습니다. Ở đây có nói hãy thử tra xét chính mình xem để xem anh em còn ở trong đức tin chăng, hãy tự kiểm chứng mình đi. 여기 아주 중요한 말씀이 있죠. Ở trong này có lời kinh thánh rất quan trọng đúng không ạ? 스스로 시험하고 스스로 자기 자신을 확증하라고 했습니다. Kinh thánh đã nói là hãy thử tra xét chính mình, hãy tự kiểm chứng mình. 예, 구원에 대해서 확실한 증거를 자신에게 발견하라는 거예요. Tức là phải tìm ra bằng chứng rõ ràng xác nhận về sự cứu rỗi của bản thân ạ. 여러분 정말 확실히 거듭나셨습니까? Thưa mọi người đã chắc chắn là mình đã được sinh lại chưa ạ? 무엇으로 그것을 증거하시겠습니까? Điều gì trở thành chứng cứ minh chứng cho điều này đây ạ? 스스로 한번 질문을 던져보십시오. Mình hãy tự đặt câu hỏi cho chính bản thân mình đi ạ. 내가 오늘 죽으면 Nếu như hôm nay mình chết, 정말 천국에 들어갈 수 있을까? thực sự mình có thể đi vào trong thiên đàng hay không? 정말 자신이 있어야 됩니다. Bản thân mình phải có tự tin về điều này ạ. 스스로 질문했을 때 확실해야 됩니다. Khi mà bản thân mình đặt câu hỏi cho mình thì mình phải có niềm tin chắc chắn, là phải có sự chắc chắn ạ. 이것은 정말 중요한 질문이기 때문에 그래요. Bởi vì đây là cái câu hỏi rất quan trọng nên mới vậy ạ. 어떤 길을 가느냐 생각하기 이전에 trước 내가 좁은 문을 통과했는지 생각해야 됩니다. Trước khi mà nghĩ rằng mình đi con đường nào ạ, thì đầu tiên mình phải nghĩ xem là mình thực sự đã bước qua cửa hẹp hay chưa ạ. 너희가 스스로 알지 못하느냐 묻고 있죠. Ở trong này đang hỏi là anh em không nhận biết rằng, 스스로 알 수 있다는 얘기죠. ý là mình có thể tự nhận biết được ạ, 그죠? đúng không ạ? 제가 결혼했습니까? Thầy đã kết hôn chưa ạ? 그걸 제가 이런 질문을 한다면 Nếu như thầy mà đặt cái câu hỏi này cho mọi người ạ, 참 우스운 질문이죠. đây chẳng phải là một câu hỏi được cười hay sao ạ? 스스로 알 수 있기 때문에 그렇습니다. Tức là vì bản thân cũng tự biết được cái điều này nên không cần đặt câu hỏi. 결혼한 걸 모르는 사람이 있겠어요? Có ai lại không biết là mình kết hôn chưa hay rồi không 자기 ạ? 자신이? Bản thân liệu rằng lại không biết điều đó à? 그런 사람 없겠죠. Chắc là không có ai như vậy đâu đúng không ạ? 구원받은 것도 마찬가지입니다. Kể cả đối với vấn đề nhận sự cứu rỗi cũng vậy à? 내가 과연 구원을 받았는가? Quả nhiên mình đã nhận được sự cứu rỗi hay chưa? 스스로 알 수 있다라는 거예요. Tức là tự bản thân có thể nhận biết được điều này à? 이 구원받은 것에 증거가 있습니다. Có chứng cứ của việc đã nhận được sự cứu rỗi à? 자, 마태복음 7장 Chúng ta mở sách Matthew đoạn 7 ạ. 16절입니다. Câu 16 à? 그의 열매로 그들을 알지니 가시나무에서 포도를 또는 엉겅퀴에서 무화과를 따겠느냐? Các con nhận biết họ nhờ bông trái của họ. Nào có ai hái trái nho nơi bụi gai hoặc hái trái vả nơi bụi tật lê bao giờ? 이와 같이 좋은 나무마다 아름다운 열매를 맺고 못된 나무가 나쁜 열매를 맺나니 Vậy nếu cây lành thì sinh trái lành, còn cây độc thì sinh trái độc. 20절입니다. Câu 20 à? 이러므로 그의 열매로 그들을 알리라. Như thế, nhờ bông trái, các con sẽ nhận biết được chúng. 열매로 아는 거예요. Nhờ bông trái mà mình biết được ạ.
성경에는 많은 열매들이 나와 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh thì có nói nhiều đến bông trái ạ. 네, 그리스도인은 반드시 열매를 맺습니다. Cơ đốc nhân thì nhất định cần phải kết trái ạ. 구원받은 사람은요 반드시 그 결과가 행위가 나타난다는 거예요. Tức là cơ đốc người đã nhận được sự cứu rỗi thì nhất định phải bày tỏ được cái đó ra bằng hành động ạ. 내가 구원받고 안 받고 하는 문제는요 굉장히 중요한 문제 아닙니까? Chẳng phải cái vấn đề mình đã nhận được sự cứu rỗi hay chưa là vấn đề rất quan trọng hay sao ạ? 누가복음 Chúng ta cùng mở 8장을 sách Luca đoạn 8 ạ. 넘겨보시겠습니다. Luca đoạn 8 ạ. 누가복음 8장입니다. Luca đoạn 8 ạ. 누가복음 8장 Luca đoạn 8 ạ. 5절입니다. Câu 5 ạ. 씨를 뿌리는 자가 그 씨를 뿌리러 나가서 뿌릴새 더러는 길가에 떨어짐에 밟히며 공중의 새들이 먹어버렸고 Có một người đi ra gieo giống, khi vãi giống, một số hạt rơi dọc đường bị giày đạp và chim trời ăn hết. 12절 Câu 12. 길가에 있다는 것은 말씀을 들은 자니 Những hạt rơi dọc đường là những người đã nghe đạo. 11절의 이 비유는 이러하니라 씨는 하나님의 말씀이요. Câu số 10, ẩn dụ đó có nghĩa là như thế này, hạt giống là đạo Đức Chúa Trời. 네, 여기에 네 개의 밭의 모습이 나오죠. Ở trong này có nói đến 4 hình ảnh của cánh đồng đúng không ạ? Của đất đúng không ạ? 길가, 돌밭, 가시떨기, 좋은 땅. Ở trong này có 4 loại đất. Thứ nhất đó là đất dọc đường, đất đá, đất giữa bụi gai và đất tốt ạ. 이 네 개의 밭은 우리의 마음 상태를 이야기하는 겁니다. 4 loại đất này đều là chỉ về trạng thái tấm lòng của chúng ta. 이 네 개의 밭에 씨가 떨어집니다. Hạt giống đã được rơi xuống đất trong 4 loại đất này ạ. 이 씨는 하나님의 말씀이라고 그랬죠? Và đây đã nói là hạt giống này là lời của Đức Chúa Trời đúng không ạ? Là đạo. 그래서 이 길가, 돌밭, 가시밭, 좋은 땅. Đất dọc đường, đất đá, đất giữa bụi gai và đất tốt. 다 하나님의 말씀을 들은 사람으로 나와요. Ở đây đều là những người đã nghe lời của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 말씀을 들은 사람들 중에 이 네 가지의 모습이 있다라는 겁니다. Thế trong số những người mà đã lắng nghe lời của Đức Chúa Trời thì có thể có xuất hiện 4 loại đất như thế này, 4 loại giống lòng như thế này ạ. 길가는 딱딱하죠. Đất dọc đường thì cứng đúng không ạ? 거기에 씨가 떨어져도 Kể cả hạt giống có rơi ở trên đấy ạ, 그 땅 속에 심길 수가 없습니다. thì nó cũng không có thể nảy mầm được ở trên đất đấy ạ. 하나님의 말씀이 들어가질 않는 거예요. Tức là lời của Đức Chúa Trời không đi vào trong lòng người đó được ạ. 그래서 밟힌다고 돼 있죠. Vì thế nên trong này mới nói là hạt giống đấy bị người ta giẫm đạp lên đúng không ạ? 사람들이 지나가는 겁니다. Người ta đi ngang qua. 그런데 아무도 씨를 줍질 않아요. Tuy nhiên không có một ai là nhặt lấy hạt giống này ạ. 여러분 길을 걷고 있는데 Thưa mọi người, nếu như mọi người đang đi ở trên đường ạ, 그 길에 다이아몬드가 있다면 ví dụ như ở trên đường đó có một viên kim cương ạ, 당연히 주워야 되겠죠. đương nhiên là mình sẽ nhặt đúng không ạ? 가치 있는 것이 길에 떨어져 있으면 Cái gì mà có giá trị rơi ở trên đường ạ, 그것을 줍게 돼 있습니다. thì người ta sẽ nhặt nó ạ. 자, 그런데 가치 없는 것은 사람들이 안 줍죠. Tuy nhiên những cái mà không có giá trị thì người ta không nhặt đúng không ạ? 천동짜리, 더러운 천동짜리가 떨어져 있습니다. Có một tờ 1.000 đồng rơi mà nó còn bẩn đang rơi ở đường ạ. 예? 주워가요? Có ai nhặt không ạ? 안 주워가죠. Không nhặt đúng không ạ? 보통 안 줍더라고요. Bình thường là thầy thấy không có nhặt ạ. 저도 주술까 하다 말았어요. Nên là thầy cũng suy nghĩ là có nên nhặt hay không ạ? 그냥 줍지 말자. Nên là quyết định là không nhặt. 가치 없는 것은 사람들이 줍지 않습니다. Cái mà không có giá trị thì người ta không nhặt ạ. 길가에 떨어진 씨가 하나님의 말씀인데 Hạt giống rơi ở trên dọc đường, hạt giống này là lời của Đức Chúa Trời ạ. 아무 관심이 없어요. Nhưng mà không ai quan tâm ạ. 어떤 사람은 이 전도집회 말씀 듣고요. Có người ạ, dù đã nghe bài hội thảo kinh thánh rồi ạ, 아무런 관심이 없는 사람 있어요. cũng có người là hoàn toàn không quan tâm gì ạ. 예, 그런 사람 있잖아요. Cũng có những người như vậy đúng không ạ? 그리고 돌밭에 떨어진 씨도 있습니다. Cũng có hạt giống là rơi xuống đất đá ạ. 13절에 보시면은 Ở trong câu 13, 바위 위에 있다는 것은 말씀을 들을 때에 기쁨으로 받으나 những hạt rơi trên đá là người nghe đạo liền vui mừng nhận lấy. 이 사람은요 기쁨으로 받았어요. Người này đã tiếp nhận với lòng vui mừng ạ. 전도집회 듣고 와 신기하다. Khi mà nghe hội thảo kinh thánh thì thấy ồ thần kỳ quá. 야 말씀 이거 너무 좋다. Bài giảng rất là hay, tốt, 잘 들은 거예요. đã lắng nghe tốt ạ. 그런데 tuy nhiên 구원까지 결실하지 못했습니다. Tuy nhiên lại không có thể kết trái ra đến sự cứu rỗi 이 ạ. 마음에 있는 이 바위라는 것은 Cái gọi là đá ở trong tấm lòng này ạ, 자기의 신념이나 사상을 가리키는 거예요. đó là chỉ về tâm linh và cái tư tưởng suy nghĩ của bản thân ạ. 자기 고집이 탁 들어가 있으면요 Nếu như mà cái sự cố chấp của bản thân nó cứ ngự trị ở đó 하나님의 말씀이 들어갈 자리가 없습니다. thì không có chỗ để cho lời của Đức Chúa Trời có thể đi vào ạ. 구원은 겸손한 사람이 받을 수 있거든요. Sự cứu rỗi ạ, người mà khiêm tốn thì mới nhận được sự cứu rỗi ạ.
말씀 아래로 자신이 들어가야 되는 거예요. Bản thân phải đi xuống dưới lời của Chúa. 근데 말씀 위에 자기가 있으면요, Nhưng nếu như bản thân để mình ở trên lời của Chúa 이게 결실이 안 되는 겁니다. thì không có thể kết trái được ạ. 말씀은 재밌게 들었지만 Mặc dù đã nghe lời của Chúa thấy thú vị và hay ạ, 구원까지 받을 수가 없는 거예요. tuy nhiên lại không có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리고 또 여기 가시밭이 있죠. Và cũng có đất là đất bụi gai đúng không ạ? 가시밭은요, Đất giữa bụi gai ạ. 여기 14절에 보시면은 Câu 14 ạ. 가시떨기에 떨어졌다는 것은 말씀을 들은 자니 지내는 중 이생의 염려와 재리와 일락의 기운이 막혀 온전히 결실치 못하는 자요. Những hạt rơi giữa bụi gai là những người đã nghe đạo nhưng để cho sự lo lắng, giàu sang, vui thú đời này làm nghẹt ngòi nên không trưởng thành được. 듣고 đã nghe 지내는 중. và đã đang thực hiện. 우리식으로 말하자면 Nếu như mà nói theo thời của chúng ta bây giờ ạ, 교회도 나왔다는 얘기예요. tức là cũng là đã đến cả hội thánh rồi ạ. 예. 교회도 잘 다녔다 이 말이에요. Tức là nghe xong và cũng đi hội thánh tốt ạ. 그런데 결국에는 결실치 못했죠. Tuy nhiên cuối cùng thì không có kết hạt được đúng không ạ? 결국에는 어떠한 문제가 생겨가지고 구원받지 못하는 거예요. Cuối cùng vì một vấn đề nào đó mà lại không nhận được sự cứu rỗi ạ. 여기 4개의 밭 중에 구원받은 밭은 하나밖에 없습니다. Ở trong 4 loại đất ở đây ạ, chỉ có một loại đất duy nhất là nhận được sự cứu rỗi thôi ạ. 좋은 땅밖에 없어요. Chỉ có mỗi đất tốt thôi ạ. 어쩌면 이 중에 누군가는 Có thể trong số mọi người ở đây ạ, 다른 밭을 갖고 있을 수도 있습니다. có thể là mình đang mang theo một mảnh đất khác ạ, một loại đất khác ạ. 그래서 우리는 그리스도인의 길을 걷기 이전에 Bởi vậy nên trước khi mà chúng ta bước đi trên con đường của Christo ạ, 그리스도인의 길을 걷기 trước khi 이전에 mà chúng ta bước đi trên con đường của Cơ Đốc nhân ạ, 정말 구원받은 사람인지를 우리가 생각해 봐야 되는 thì 거예요. đầu tiên chúng ta phải suy nghĩ một cách nghiêm túc rằng mình thực sự đã nhận được sự cứu rỗi hay chưa. 이것은 자기 스스로 고민해 봐야 됩니다. Đây là vấn đề mà tự cá nhân của mình cần phải suy nghĩ đến ạ. 열매로 그들을 알 수 있다고 그랬잖아요. Kinh Thánh đã nói rằng là nhìn vào bông trái thì có thể biết được đúng không ạ? 여러분 정말 구원받은 사람의 열매가 내 삶 가운데 맺히고 계십니까? Thưa mọi người, trái của người đã nhận được sự cứu rỗi có đang kết ở trong đời sống của chúng ta hay không ạ? 이 열매는요 동질의 열매예요. 동질의 열매. Và trái này ạ, nó phải là trái đồng nhất ạ. 예. 각자 개성이 있는 그런 특별한 열매 맺히는 게 아니고요. Chứ không phải là mỗi cá nhân kết một cái trái mang một cái đặc tính đặc biệt nào đó của riêng cá nhân đâu ạ. 우리 같은 마음이 있습니다. 같은 마음. Chúng ta có cùng một tấm lòng ạ. 우리가 같은 믿음의 마음을 가졌노라. Chúa đã nói rằng ạ, chúng ta phải có một tấm lòng ạ, phải có cùng một lòng tin ạ. 성령이 우리 안에 들어오시면서 Khi mà Thánh Linh đi vào trong chúng ta, 예, 우리가 소망이 갖고요. chúng ta đã có ước vọng ạ. 또 하나님을 믿게 되고 Và chúng ta đã trở nên tin vào một Đức Chúa Trời 또 ạ. 성령이 주시는 공통적인 마음을 우리가 갖게 됩니다. Và chúng ta đã được mang theo cùng một tấm lòng mà Thánh Linh ban cho ạ. 그래서 구원받은 사람은요 서로 교제가 되고 Bởi vậy nên những người mà đã nhận được sự cứu rỗi thì có thể thông công với nhau ạ. 대화가 되게 돼 있어요. Có thể thấu hiểu và nói chuyện được hiểu nhau ạ. 아니, 성격이 다를 수 있습니다. Có thể là tính cách thì khác nhau ạ. 안 맞는 부분이 있을 수 Cũng có 있어요. thể có những cái phần mình không hợp với nhau ạ. 그런데 소망은 같아요. Tuy nhiên niềm ước vọng thì lại giống nhau ạ. 살아가는 목적이 같아요. Mục đích sống giống nhau ạ. 그러니까 대화를 해보면은 통하는 겁니다. Vì thế nên khi mà nói chuyện với nhau thì thấy thấu hiểu ạ. 반드시 같아야 돼요. Nhất định là phải giống nhau về cái này ạ. 다르면 안 되는 거예요. Còn nếu khác thì không được ạ. 그러니까 구원받지 않은 사람이 있다면은 Bởi vậy nên nếu như mà có người vẫn chưa nhận được sự cứu rỗi ạ, 이질감을 분명히 느끼게 돼 있어요. thì nhất định là sẽ có cái cảm giác là khác biệt ạ. 아 이상하다, 이상하다. Kỳ quá, kỳ ghê ạ. 그런 생각을 하게 돼 있다고. Sẽ có cái suy nghĩ như vậy ạ. Sẽ có 여러분 cái gì vậy ạ? 많은 그리스도인들과 통하십니까? Thưa mọi người có đang thực sự thấu hiểu và hiểu được với các cơ đốc nhân khác hay không ạ? 교제가 되십니까 정말? Mình có thực sự thông công được với mọi người không ạ? 하나라는 생각이 드십니까? Mình đang có suy nghĩ là mình là một với mọi người không ạ? 아버지 밑에 우리가 한 자녀라는 생각이 듭니까? Mình có suy nghĩ được rằng là mình cũng là một người con ở dưới một người cha giống mọi người hay không ạ? 예, 그것을 느껴야 되는 거예요. Mình phải có được cái cảm nhận như vậy ạ. 그것이 열매입니다, 열매. Đó chính là trái đấy ạ. 그리고 빛의 열매도 있죠. Và cũng có trái của ánh sáng nữa đúng không ạ? 성경은 우리가 빛의 아들들이 됐다라고 말씀하셨는데 Trong sách Kinh Thánh thì đã nói rằng chúng ta đã trở thành con trai của ánh sáng ạ. 하나님 우리를 거룩하게 하셨고요. Đức Chúa Trời đã làm cho chúng ta được trở nên thánh khiết ạ. 빛의 열매를 맺게 하셨습니다. Và đã cho chúng ta có thể kết được trái của ánh sáng ạ. 빛의 열매는 모든 착함과 Vì trái của ánh sáng là mọi điều nhân từ, 의로움과 진실함에 있느니라. công chính và chân thật. 그리스도인이요 점점 착해져야 돼요. Cơ đốc nhân phải dần trở nên hiền lành ạ. 예. 점점 착해진다는 것은 Dần trở nên hiền lành có nghĩa là
내가 악하다는 걸 점점 느껴가는 겁니다. 사실은. Trên thực tế đó là mình càng cảm nhận rằng mình là một người ác 예. gian ác 그리스도인이 점점 악해질 수 없어요. Cơ đốc nhân thì không thể nào mà càng dần trở nên gian ác được 예. 구원받은 지 1년이 지나고 2년이 지나는데 Nhận được sự cứu rỗi qua 1-2 năm rồi 정말 선해지고 있습니까? Mình có thực sự là đang trở nên hiền lành, thiện lành hơn không 정말 의로운 쪽으로, 좋은 쪽으로 변해가고 Mình 있습니까? có đang thực sự thay đổi, biến đổi về hướng là công chính và tốt hơn hay không 어떠세요? Mọi người thế nào 구원받기 전과 구원받은 후가 똑같습니까? Hình ảnh nhận được sự cứu rỗi của mình, hình ảnh trước khi mà nhận được sự cứu rỗi và sau khi nhận được sự cứu rỗi của mình giống hệt nhau 예. 그러면 안 되는 거예요. Nếu vậy thì không được 그럴 수가 없어요. Không thể như vậy 그리스도인의 양심은 점점 밝아집니다. Bởi vì lương tâm của cơ đốc nhân thì dần dần trở nên sáng lạng 그래서 그리스도인은 점점 착해져야 되는 Vì 거예요. thế nên cơ đốc nhân thì càng dần phải trở nên hiền lành hơn 우리가 전도할 때도 우리의 선행을 보고 하나님의 말씀을 듣게 됩니다. Khi mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi và chúng ta truyền giảng thì người ta nhìn vào việc thiện lành của chúng ta mà nghe lời của Đức Chúa Trời 그리고 사랑의 열매도 있죠. Và cũng có trái của tình yêu thương nữa đúng không 예. 성경에서 강조하고 있는 건 사랑입니다. Điều mà Kinh Thánh đang nhấn mạnh ở đây đó chính là tình yêu thương 너희 모든 일을 사랑으로 행하라고 말씀하셨어요. Chúa đã nói rằng hãy làm mọi việc dựa trên tình yêu thương đúng không 사랑이 점점 많아져야 돼요. Tình yêu thương ở trong mình phải dần nhiều hơn 사랑을 실천하는 사람이 돼야 됩니다. Mình phải trở thành người thực tiễn tình yêu thương 그런 모든 것들이 구원받은 사람의 열매가 되는 거예요. Mọi điều đó nó trở thành những trái của cơ đốc nhân kết ra 갈라디아서 5장을 한번 보실까요? Chúng ta cùng mở sách Galati đoạn 5 갈라디아서 Galati đoạn 5 5장 Galati đoạn 5 갈라디아서 5장 22절입니다. Galati đoạn 5 câu 22 23절까지 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc đến câu 23 오직 성령의 열매는 사랑과 희락과 화평과 오래 참음과 자비와 양선과 충성과 온유와 절제니 이 같은 것을 금지할 법이 없느니라. Nhưng trái của Thánh Linh là yêu thương, vui mừng, bình an, nhịn nhục, nhân từ, hiền lành, trung tín, khiêm nhu, tiết độ, không có luật pháp nào cấm các điều đó. 예, 이 성령의 열매는 동시에 맺히는 거예요. 맺혀지는 겁니다. Trái của Thánh Linh này được kết ra đồng thời 예, 하나씩 하나씩 맺혀지는 게 아니고요. chứ không phải là kết từng trái này một 그래서 이 성령을 받은 사람들 모두가 Bởi vậy nên tất cả mọi người đã được nhận lấy Thánh Linh 이 성령의 열매가 맺혀지는 거예요. thì đều kết trái của Thánh Linh 앞에 있는 세 개의 열매는 3 trái phía trước 하나님을 향한 열매이고 đó là những trái hướng đến Đức Chúa Trời 가운데 세 개의 열매는 이웃을 향한 열매이고 Và 3 trái ở giữa là 3 trái hướng đến những người xung quanh 마지막 세 개의 열매는 나 자신에 대한 열매입니다. Và 3 trái cuối cùng đó chính là 3 trái ở trong bản thân mình 사랑과 희락과 화평과 Yêu thương, vui mừng, bình an. 구원을 받으면요 하나님의 사랑을 알 수 있게 돼요. Khi mà đã nhận được sự cứu rỗi thì mình có thể nhận biết được về tình yêu thương của Đức Chúa Trời 하나님이 우리를 얼마나 사랑하셨는지를 알게 되는 거예요. Mình biết được rằng Đức Chúa Trời yêu thương mình nhiều biết bao 그래서 나도 하나님을 사랑하는 마음을 갖게 되는 Vì 겁니다. thế nên mình cũng có tấm lòng là yêu thương Chúa 정말 여러분들 사랑을 받으셨습니까? Thực sự là mọi người đã được nhận được tình yêu thương này chưa 하나님의 사랑을 받으셨어요? Mình đã nhận được tình yêu thương của Đức Chúa Trời chưa 하나님이 나를 사랑하신다는 것 알고 계십니까? Mọi người có biết là Đức Chúa Trời yêu thương mình không 십자가에서 나를 죽기까지 사랑하셨다는 것을 알고 계십니까? Mình có biết là Chúa yêu thương mình đến chết trên thập tự giá không 정말 받으셨어요, 사랑? Thực sự mình đã nhận được tình yêu thương này của Chúa chưa 그 사랑을 받아야 되는 거예요. Mình phải nhận được tình yêu thương đó 그러니까 그 사랑을 받은 사람은 부족한 게 없습니다. Người mà đã nhận được tình yêu thương đó thì không có thiếu thốn gì 이제 그리스도인의 남은 삶은 그 사랑을 보답하는 삶이 되는 겁니다. Và đời sống còn lại của cơ đốc nhân là đời sống dành để báo đáp tình yêu thương này 사랑을 받는 것도 좋지만 Mặc dù việc nhận được tình yêu thương cũng là điều tốt 주는 것도 좋은 거거든요. Tuy nhiên cái việc mà trao đi tình yêu thương cũng là điều tốt 받아도 기쁘지만 Mặc dù nhận mình cũng được vui 사랑을 줄 때도 기쁘죠. Và khi mà mình trao đi tình yêu thương mình cũng thấy vui đúng không 구원받은 사람은 Người mà đã nhận được sự cứu rỗi 너무나 큰 사랑을 받은 사람들이에요. là những người đã nhận được tình yêu thương rất to lớn 그래서 하나님께 늘 감사하고 Vì thế nên mình luôn có tấm lòng là cảm tạ Đức Chúa Trời 하나님을 기쁘시게 하는 것이 그들의 소원입니다. Và ước vọng của những người đó đó là báo đáp được tình yêu thương này của Đức Chúa Trời 그래서 사랑과 희락과 화평이 이루어지는 거예요. Bởi vậy nên là 3 cái là yêu thương, vui mừng, bình an mới được hình thành 예수님이 십자가에서 모든 죄를 사하시고 Đức Chúa Giêsu đã tha thứ mọi tội lỗi ở trên thập tự giá 하나님과 나 사이에 막힌 담이 모두 허물어졌습니다. Và Ngài đã làm
vỡ mọi hàng rào ngăn trở giữa chúng ta và Đức Chúa Trời ạ. 철저하게 화평이 이루어진 겁니다. Sự hòa bình đã được kết nối tuyệt đối ạ, đã được hình thành tuyệt đối ạ. 정말 마음속에 기쁨이 있으신가요? Thực sự trong tấm lòng của mình có niềm vui thực sự hay không ạ? 자녀들이 부모의 사랑을 깨달을 때 철이 들잖아요. Khi mà con cái nhận biết được tình yêu thương của bà mẹ thì trưởng thành lớn đúng không ạ? 부모의 사랑을 깨달은 자녀들은 Những người con mà nhận biết được tình yêu thương của bà mẹ 부모를 기쁘시게 하고자 하는 그런 마음이 있습니다. thì có cái tấm lòng là muốn làm bà mẹ vui lòng ạ. 우리의 신앙이 성장하면 할수록 Khi mà đức tin của chúng ta càng trưởng thành lên ạ, 주님께 드리고자 하는 그런 마음을 갖게 되는 거예요. chúng ta sẽ mang theo cái tấm lòng là muốn dâng lên cho Chúa ạ. 출애굽 당시에 하나님이 애굽에 10가지 재앙을 내렸습니다. Trong thời điểm xuất ra khỏi Ai Cập, Đức Chúa Trời đã giáng 10 tai ương xuống Ai Cập ạ. 7번째 재앙이 우박 재앙이었거든요. Và tai ương thứ 7 là tai ương mưa đá ạ. 예, 한번 찾아보시죠. Chúng ta cùng tìm ạ. 화면으로 제가 띄워드릴게요. Thầy sẽ chiếu cho mọi người ở trên màn hình ạ. 자, 출애굽기 9장에 보시면요. Xuất Ai Cập ký đoạn 9 ạ. 이 우박 재앙이 있다라는 것을 들었던 사람들 중에 Trong số những người đã được nghe trước về tai ương mưa đá ạ, 말씀을 믿은 사람도 있고 믿지 않은 사람도 있습니다. cũng có những người đã tin lời này và cũng có những người không tin lời này ạ. 그래서 여호와의 말씀을 두려워하는 자들은 그 종들과 생축을 집으로 피하여 들였으나 Người nào kính sợ lời Đức Giê-hô-va thì rút nô lệ và súc vật mình về nhà. 여호와의 말씀을 마음에 두지 아니하는 자는 그 종들과 생축을 들에 그대로 두었더라. Còn kẻ nào thờ ơ với lời Đức Giê-hô-va thì để nô lệ và súc vật mình ở ngoài đồng. 자, 여기 성경에 보면은 Ở trong sách Kinh Thánh ạ, 기록한 바 내가 믿는 거로 말하였다 한 것 같이 우리가 같은 믿음의 마음을 가졌으니 우리도 믿는 거로 또한 말하노라. bởi có cùng một lòng tin như lời đã chép, tôi đã tin nên tôi nói, cũng vậy chúng tôi tin nên mới nói. 믿는 거로 말하는 거죠. Tin rồi mới nói nên mới nói đúng không ạ? 믿음이 행위랑 연결돼 있잖아요. Đức tin với hành động được liên kết với nhau đúng không ạ? 아까 출애굽기 말씀에도 Kể cả ở trong lời trong Xuất Ai Cập ký lúc nãy cũng 여호와의 vậy ạ. 말씀을 두려워하는 자들은 Người nào kính sợ lời Đức Giê-hô-va 집으로 피하여 들였으나 thì rút nô lệ và súc vật mình về nhà. 말씀을 믿으니까요. Vì là tin lời của Chúa ạ, 두려운 겁니다. nên mới sợ ạ. 말씀을 믿으니까 Vì tin lời của Chúa 말씀대로 행하는 거예요. nên mới làm theo y như lời của Chúa ạ. 믿음이라는 것은 감정과도 연결이 돼 있고 Đức tin nó cũng liên kết với lại cảm xúc ạ, 행위하고도 연결이 돼 있잖아요. và nó cũng liên kết với lại việc làm ạ. 정말 내가 구원을 받았으면 Thực sự nếu như mà mình đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 나의 이 감정에도 영향을 미친다니까요. thì cái cảm xúc của mình nó cũng ảnh hưởng ạ. 나의 행위에도 영향을 미친다니까요. Và nó cũng sẽ gây ảnh hưởng vào cảm xúc của mình, và nó cũng sẽ gây ảnh hưởng lên hành động của mình ạ. 구원받은 것은 나에게 기쁨을 만들어냅니다. Việc nhận được sự cứu rỗi nó tạo ra niềm vui cho mình ạ. 구원받았다고 하는 것은 나에게 믿음의 행동을 만들어냅니다. Và việc mà mình đã nhận được sự cứu rỗi nó sẽ tạo ra hành động của người đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 여기 아랫부분에 보시면은 Ở phần phía dưới ạ, 여호와의 말씀을 마음에 두지 아니하는 자는 còn kẻ nào thờ ơ với lời Đức Giê-hô-va 아무것도 안 했잖아요. thì không làm gì đúng không ạ? 하나님 말씀대로 우박이 내릴 때 이 짐승들이요 다 우박에 맞아 죽었습니다. Và khi mà mưa đá rơi xuống theo như lời của Đức Chúa Trời đã phán thì những loài súc vật này đều đã chết ạ. 이사야 66장에 보면요. Ở trong Ê-sai đoạn 66 나의 말을 인하여 떠는 자 그 사람은 내가 권고하려니와. ở đây đây là lời mà đây là người mà ta đoái xem, là người khiêm nhường và có tâm linh thống hối, người run sợ khi nghe lời ta phán. 이 사람은 어때요? Người này thì thế nào ạ? 하나님의 말씀을 듣고 떱니다. Nghe lời của Đức Chúa Trời thì run sợ ạ, 무서운 거예요. cảm thấy sợ ạ. 정말 이 말씀을 하나님의 말씀으로 믿는 사람은요. Người mà thực sự tin vào lời của Đức Chúa Trời ạ 두려워하는 마음이 있다니까요. thì sẽ có tấm lòng là sợ sệt ạ. 여러분 공안이 얘기하면 두렵죠. Khi mà công an nói với mình cái điều gì thì mình thấy sợ đúng không ạ? 이 말에는 힘이 있으니까 Bởi vì trong lời nói của người đó thì có sức mạnh ạ. 무서운 사람이 영향력 있는 말을 하면 무서운 겁니다. Người mà có sức ảnh hưởng ạ, người mà mạnh ạ, mà nói thì trong lời nói của người đó khiến cho mình cảm thấy sợ đúng không ạ? 하나님의 말씀이 사실은 두려운 거예요. Thực tế lời của Đức Chúa Trời là lời mình phải thấy sợ ạ. 이 사람이 구원받을 수 있습니다. Người mà thấy sợ lời của Đức Chúa Trời thì mới có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리고 구원받은 사람은 여전히 하나님의 말씀을 두려워해야 되는 거예요. Và người mà đã nhận được sự cứu rỗi ạ thì vẫn sợ lời của Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 말씀은 죽은 말씀이 아니에요. Bởi vì lời của Đức Chúa Trời không phải là lời đã chết ạ, 살아있는 말씀이에요. là lời sống động ạ, 운동력이 있습니다. là lời linh nghiệm ạ. 우리 마음과 생각을 찔러 쪼개기까지 합니다. Lời của Đức Chúa Trời xuyên thấu vào tấm lòng của chúng ta và phân rẽ ra. 하나님 말씀은요 땅에 떨어지는
것이 하나도 없어요. Và không có một lời nào của Đức Chúa Trời là nói ra vô ích cả. 지금까지 다 이루어졌습니다. Mọi lời của Chúa đến bây giờ đều luôn được ứng nghiệm. 성경의 예언이요 90% 이상 실현됐습니다. Hơn 90% những lời tiên tri ở trong sách Kinh Thánh đã được ứng nghiệm. 그리고 앞으로 말씀 그대로 되어질 거예요. Và sau này mọi lời đó, mọi thứ nó sẽ được xảy ra theo y những lời đó ạ. 정말 하나님 말씀이 두려우십니까? Mọi người có đang thực sự sợ sệt lời của Đức Chúa Trời hay không ạ? 그래야 구원받을 수 있습니다. Phải có tấm lòng sợ sệt thì mới nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리고 구원받은 이후에도 Kể cả sau khi đã nhận được sự cứu rỗi rồi ạ, 하나님 말씀을 두려워하는 것은 그리스도인의 기본적인 모습이에요. thì cái việc mà mình sợ sệt, sợ hãi lời của Đức Chúa Trời ạ, thì đó chính là thái độ cơ bản của Cơ Đốc nhân ạ. 우리는 하나님 앞에 어린아이거든요. Trước mặt Đức Chúa Trời thì chúng ta chỉ là con trẻ thôi ạ. 하나님 앞에 우리가 하나님 자녀고 어린아이잖아요. Trước mặt Đức Chúa Trời chúng ta là con trẻ, chỉ là trẻ nhỏ thôi, đúng không ạ? 자녀들이 어릴 때는요. Khi mà con còn nhỏ ạ, 부모에게 다 물어봅니다. đều hỏi cái gì cũng hỏi ba mẹ ạ. 이거 먹어도 되냐고 물어보는 거예요. Sẽ hỏi là cái này ăn được không ạ? 이거 봐도 됩니까? 물어보는 거예요. Cái này xem được không? Sẽ hỏi ạ. 왜 그럴까요? Tại vì sao trẻ nhỏ lại hỏi ba mẹ như vậy ạ? 부모가 무섭거든요. Tại vì là sợ ba mẹ ạ. 두려운 게 있는 거예요. Vì có cái lòng sợ sệt ạ. 근데 이 아이가 이제 크고 Nhưng mà dần dần trẻ con lớn lên rồi ạ. 많은 것을 알게 되면서 Trong lúc đó thì cũng biết nhiều cái rồi ạ. 이제 부모에게 묻지 않는 때가 오는 거죠. Và sẽ đến một thời điểm mà lúc này không còn hỏi ba mẹ nữa, đúng không ạ? 부모가 더 이상 두렵지 않은 그런 때가 오는 겁니다. Đến cái thời điểm mà con cái không thấy sợ ba mẹ nữa ạ. 그 아담이요 선악과를 먹고 나서 Sau khi mà Adam ăn trái của cây biết điều thiện và điều ác ạ, 많은 것을 알게 됐잖아요. Adam đã biết nhiều cái, đúng không ạ? 그게 좋은 게 아닌 Đó 겁니다. không phải là điều tốt ạ, 그죠? đúng không ạ? 우리가 주 안에서 정말 주님의 말씀을 두려워해야 돼요. Chúng ta phải thực sự sợ hãi lời của Đức Chúa Trời ở trong Chúa ạ. 그게 어린아이와 같은 마음이고 Đó là tấm lòng giống như con trẻ ạ. 그게 하나님을 경외하는 Đó 모습입니다. chính là hình ảnh kính sợ Đức Chúa Trời ạ. 근데 사람이 교만해지면 Tuy nhiên nếu như con người trở nên kiêu ngạo ạ, 이제 더 이상 묻지 않습니다. thì giờ sẽ không có hỏi nữa ạ. 하나님의 말씀을 두려워하지 않습니다. Và không cảm thấy sợ hãi lời của Đức Chúa Trời nữa ạ. 아무 감정이 없습니다. Không có cái cảm xúc gì nữa ạ. 그게 교만해졌다는 Đó 증거거든요. chính là chứng cứ của việc đã trở nên kiêu ngạo ạ. 신앙의 기본이 하나님을 두려워하는 거예요. Cái cơ bản của đức tin đó chính là lòng sợ sệt Đức Chúa Trời ạ. 지혜의 근본이요 여호와를 경외하는 것입니다. Cái nền tảng của cội nguồn của sự khôn ngoan là đến từ việc kính sợ Đức Chúa Trời ạ. 하나님의 말씀이 정말 두려워야지 구원을 받을 수가 있어요. Phải thực sự sợ hãi lời của Đức Chúa Trời, kính sợ lời của Đức Chúa Trời thì mới có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그게 성령의 열매입니다. Đó là trái của Thánh Linh ạ. 믿음은 감정과 행위와 다 연결돼요. Đức tin thì đều được liên kết với lại cả cảm xúc và hành động ạ, việc làm ạ. 우리 아까 평안해 찬양 불렀죠? 내 영혼 평안해. Nãy chúng ta đã được hát bài thánh ca là tâm linh tôi yên ninh thay, đúng không ạ? 그죠? Đúng không ạ? 그건 평안한 상태에서 지은 곡이 아니에요. Thực tế là bài thánh ca đó không phải là được sáng tác trong cái hoàn cảnh bình an đâu ạ. 그 찬양을 지은 사람은요. Người mà đã viết cái bài thánh ca đó 4명의 자녀들이 배를 타고 가는데 là người mà có 4 người con đi trên một chiếc thuyền. 그 배가 파손이 돼서 4명의 자녀들이 한 자리에서 죽었습니다. Nhưng chiếc thuyền đó thì lại bị chìm và khiến cho cả 4 người con của người này đã chết ạ. 그리고 그 사고 현장에 가서 Và sau đó người này đã đến đúng nơi hiện trường xảy ra vụ tai nạn đó. 그 찬양 곡을 가사를 지은 거예요. Và người này đã viết ra lời thánh ca đó ạ. 평안한 상태가 아니었어요. Cái hoàn cảnh viết ra điều này không phải là hoàn cảnh bình an đâu ạ. 정말 극악한 최악의 상황이 있을지라도 Cho dù là ở trong cái hoàn cảnh tệ hại nhất đi nữa, 믿음 있는 사람은 nhưng mà người mà có đức tin 정말 그 상황에서도 감사함을 발견할 수 있습니다. thì vẫn phát hiện ra được điều cảm tạ ở trong hoàn cảnh đó ạ. 하나님의 은혜를 발견할 수 Vẫn 있습니다. có thể thấy được, phát hiện được ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 감사하다라고 고백할 수 있는 Và 거예요. vẫn có thể bộc bạch lời cảm tạ lên cho Chúa ạ. 그 믿음이 만들어낸 새로운 감정입니다. Đó là cái cảm xúc mới tạo ra của đức tin ạ. 그런 모습이 그리스도인에게 있어야 되거든요. Cơ đốc nhân phải có cái hình ảnh như vậy ạ. 믿음이 만들어내는 거예요. Đức tin đã tạo ra cái điều đó ạ. 뭐 아까 불렀던 그 찬양뿐만 아니라 Và không chỉ mỗi cái bài thánh ca lúc nãy chúng ta đọc thì cùng chúng ta hát 많은 찬송들이 그렇습니다. mà có nhiều bài thánh ca cũng như vậy ạ. 어려운 가운데서 지어진 찬양들이 많아요. Có nhiều những bài hát thánh ca được sáng tác lúc ở trong hoàn cảnh khó khăn ạ. 그건 믿음이 만들어내는 결과라고 할 수 있습니다. Có thể nói đó chính là kết quả do đức tin đã tạo ra. 갈라디아서 4장에 보면은 Ở trong sách Galati đoạn 4 이제는 너희가 하나님을 알 뿐더러 하나님의 아신 바 되었다라고 기록되어 있습니다. ở trong này có nói rằng nhưng bây giờ anh em đã nhận biết Đức Chúa Trời, hay đúng hơn là đã được Đức Chúa Trời biết đến.
정말 하나님이 나를 알까요? Thực sự là Đức Chúa Trời có biết đến mình không ạ? 한번 생각해 보셔요. Mình hãy thử thực sự nghĩ lại điều này xem ạ. 하나님이 정말 나를 알까요? Thực sự là Đức Chúa Trời có biết mình không ạ? 내가 하나님을 아는 것도 중요하지만 Mặc dù việc mình biết Đức Chúa Trời cũng quan trọng ạ, 하나님이 나를 아셔야 됩니다. nhưng mà Đức Chúa Trời phải biết mình nữa ạ. 그래야 관계가 서로 이루어지는 거예요. Phải thế thì mối quan hệ mới được hình thành ạ. 그래야 연결이 되는 겁니다. Phải thế mới được liên kết với nhau ạ. 그래야 진정으로 하나님을 알게 되는 거예요. Phải thế thì mình mới gọi là biết Đức Chúa Trời thực sự ạ. 자비와 양선과 오래 참음과 Nhịn nhục, nhân từ, hiền lành. 정말 전도하고 섬기고 이런 삶을 살고 있을까요, 우리가? Thực sự chúng ta có đang sống một đời sống truyền giảng và phục vụ hay không ạ? 다른 사람과의 관계에 있어서 Trong mối quan hệ với người khác ạ, 우리가 변화된 삶과 행동이 나타나고 있습니까? mình có đang bày tỏ cái đời sống và hành động thay đổi của mình không ạ? 오래 참음, 자비와 양선 Nhịn nhục, nhân từ, hiền lành. 그게 있어야 됩니다. Mình phải có những điều này ạ. 그게 성령의 열매예요. Đó là trái của Thánh Linh đấy ạ. 구원받았다고 하는 증거입니다. Đó là chứng cứ của việc đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 그런 게 없이 교회에 나온다고 해서 구원받았다고 할 수 없는 거예요. Nếu như không có những điều này mà chỉ lấy cái việc là đang đến hội thánh là đó là đã nhận được sự, thì không thể nói đó là đã nhận được sự cứu rỗi ạ. 또 충성, 온유, 절제. Rồi tiếp đến trung tín, khiêm nhu, tiết độ. 나의 삶 속에서 주님의 영광을 위해서 충성, 온유, 절제하는 삶이 있습니까? Mình đang có cái đời sống trung tín, khiêm nhu, tiết độ vì vinh quang của Đức Chúa Trời ở trong đời sống của mình hay không ạ? 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 주를 위해서 하라고 그랬죠? Chúa đã nói rằng vậy anh em hoặc ăn hoặc uống hoặc làm bất cứ việc gì hãy làm tất cả vì vinh quang của Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 정말 충성, 온유, 절제하고 있습니까? Thực sự là mình có đang trung tín, khiêm nhu và tiết độ hay không ạ? 우리가 돈을 벌기 위해서 충성, 온유, 절제하죠? Chúng ta trung tín, khiêm nhu, tiết độ để kiếm tiền, đúng không ạ? 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 열심히 돈을 벌어야 됩니다. Mình phải chăm chỉ kiếm tiền ạ. 근데 주님의 영광을 위해서는 그렇게 할 수 있습니까? Tuy nhiên mình có thể làm như vậy vì vinh quang của Đức Chúa Trời không ạ? 우리 안에 성령의 열매를 발견하셔야 돼요. Mình phải phát hiện được thấy được trái của Thánh Linh ở bên trong mình ạ. 좁은 문을 통과했다라는 것은 분명한 증거가 있습니다. Có chứng cứ rõ ràng về việc là mình đã đi qua cửa hẹp ạ. 열매로 그들을 안다고 했어요. Chú Kinh Thánh đã nói rằng nhìn vào bông trái thì sẽ nhận biết được họ, đúng không ạ? 스스로 알지 못하느냐 물어보시죠. Tôi đã hỏi là anh em không nhận biết rằng, 스스로 알 수 있다는 거예요. tức là bản thân có thể tự nhận biết được ạ. 그래서 스스로 확인해야 돼요. Bởi vậy nên tự bản thân phải kiểm tra xét lại về vấn đề này ạ. 우리는 중요한 것은 늘 확인합니다. Đối với vấn đề quan trọng thì chúng ta luôn xác nhận lại ạ. 중요할수록 여러 번 확인을 해요. Càng là việc quan trọng thì chúng ta sẽ xác nhận lại nhiều lần ạ. 이 구원이 정말 중요한 문제예요. Sự cứu rỗi chính là vấn đề rất quan trọng ạ. 구원보다 중요한 건 없어요. Không có điều gì quan trọng hơn hơn sự cứu rỗi đâu ạ. 영혼의 생명입니다. 구원은. Sự cứu rỗi chính là sự sống của linh hồn ạ. 육신의 생명보다 더 중요한 거예요. Nó là sự sống còn quan trọng hơn nhiều so với sự sống của thể xác ạ. 나의 영원한 운명이 달려 있는 문제입니다. Đây chính là vấn đề nó phụ thuộc vào, nó liên quan đến vận mệnh đời đời của mình ạ. 이같이 큰 구원을 등한히 여기면 어찌 피하리요? Thì làm sao chúng ta tránh khỏi hình phạt nếu chúng ta xem thường ơn cứu rỗi lớn dường ấy? 등한히 여긴다는 것은 가치 없게 여긴다는 거예요. Xem thường tức là xem nó là không có giá trị ạ. 마태복음 13장에 보면 여러 가지 천국 비유가 나옵니다. Ở trong sách Matthew đoạn 13 có nói nhiều ví dụ về thiên đàng ạ. 천국 비유라는 것은 Ví dụ ẩn dụ về thiên đàng ạ. 복음 전해지는 그런 현장에서 되어지는 모습들을 거기 기록해 놨는데요. Trong đó có nói về những hiện trường của việc truyền giảng ạ, tham gia vào trong công việc truyền giao tin lành ạ. 어떤 장사가요 큰 진주를 발견해서 Có một người kinh doanh ạ thì đã phát hiện ra một viên ngọc rất lớn có giá trị ạ. 자기 모든 소유를 들여서 그 진주를 삽니다. Và người này ạ đã bỏ mọi tài sản của mình ra để mua viên ngọc trai đó ạ. 구원받을 때 그렇다는 거예요. Lúc mà nhận được sự cứu rỗi cũng như vậy ạ. 구원받을 때요. 이 구원의 가치를 모르면 구원을 받을 수가 없어요. Khi mà nếu như mà mình không biết giá trị của sự cứu rỗi ạ thì không có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러니까 구원받고자 하는 마음이 없으면 구원이 안 되는 거예요. Bởi vậy nên nếu như không có tấm lòng muốn nhận được sự cứu rỗi thì không có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 구원의 가치를 조금이라도 알아야 돼요.
Mình phải biết dù chỉ là một chút về giá trị của sự cứu rỗi à? 그 사람은 죽는다니까요. Người mà biết được giá trị của nó thì sẽ nhặt nó à? 구원을 받는다니까요. Tức là sẽ nhận được sự cứu rỗi à? 이게 정말 필요하다는 것을 압니다. Sẽ biết được rằng cái này là điều thực sự cần thiết à? 근데 왜 구원을 못 받냐? Nhưng mà tại sao lại không nhận được sự cứu rỗi à? 구원이 얼마나 큰지 몰라요. Bởi vì không biết sự cứu rỗi là to lớn biết bao à? 받으면 좋은데 안 받아도 어쩔 수 없지. Nhận được cũng tốt mà không nhận được cũng chẳng sao. 예, 그런 마음으로는 구원받을 수가 Với 없어요. tấm lòng như vậy thì không có thể nhận được sự cứu rỗi à? 구원은 그런 게 아닙니다. Sự cứu rỗi không phải là như vậy đâu à? 구원만큼 귀한 거 없어요. Không có điều gì quý báu bằng sự cứu rỗi đâu à? 죄와 사망의 권세에서 벗어나는 것이 구원이잖아요. Sự cứu rỗi là cái để cứu vớt chúng ta ra quyền thế của sự chết và sự hủy diệt, đúng không ạ? 그래서 정말 내가 좁은 문을 통과했는지 그것을 생각해 봐야 돼요. Bởi vậy nên mình cần phải suy nghĩ lại xem mình thực sự đã bước qua cửa hẹp hay chưa ạ? 자, 마태복음 Chúng 7장입니다. ta cùng mở sách Matthew đoạn 7 ạ. 마태복음 7장 13절. Matthew đoạn 7 câu 13. 좁은 문으로 들어가라. 멸망으로 인도하는 문은 크고 그 길이 넓어 그리로 들어가는 자가 많고 생명으로 인도하는 문은 좁고 길이 협착하여 찾는 이가 적음이니라. Hãy vào cửa hẹp vì cửa rộng và đường khoảng khoát dẫn đến sự hủy diệt, người vào đó thì nhiều, còn cửa hẹp và đường chật dẫn đến sự sống, người tìm thấy được thì ít. 예, 좁은 길은요 인기가 없는 길이에요. Cửa hẹp ạ, chính là cái mà ít người yêu thích ạ. 많은 사람들이 이 길을 가면 우리가 이 길을 같이 따라가는 게 편하겠죠. Nếu như mà có nhiều người đi trên con đường này thì nếu vậy ạ thì cái việc mà chúng ta đi theo sẽ dễ hơn và tiện hơn, đúng không ạ? 그런데 이 좁은 문을 통과해서 걷는 길은 Tuy nhiên cái con đường mình sẽ đi sau khi mà qua cửa hẹp ạ, 예, 인기가 별로 없습니다. đó là con đường mà không có mấy ai thích ạ. 성경은 말하기를 Kinh Thánh có nói ạ 찾는 이가 적다고 그랬습니다. là người tìm thấy được thì ít ạ. 우리 베트남에서 하나님을 믿는다는 건 굉장히 어려운 일이에요. Cái việc mà ở Việt Nam chúng ta tin vào Đức Chúa Trời là điều rất khó ạ. 많은 사람이 믿는 가운데 내가 믿는 것은 쉽습니다. Nếu như mà mình tin giữa những nhiều người cũng đang tin điều này thì việc mình tin nó là dễ, đúng không 우리 ạ? 가족들이 다 하나님을 믿고 또 친척들이 다 하나님을 믿을 때 내가 하나님을 믿는 건 쉬운 거예요. Khi mà cả gia đình của mình, cả họ hàng của mình đều đang tin vào Đức Chúa Trời thì cái việc mà mình tin theo ở trong đó thì dễ ạ. 그런데 모든 가족이 하나님 안 믿어요. Tuy nhiên là cả mọi gia đình của mình không có ai tin vào Đức Chúa Trời cả. 모든 친척들이 하나님을 믿지 않습니다. Cả họ hàng của mình cũng không ai tin vào Đức Chúa Trời cả. 내 주변의 모든 친구들, 지인들이 하나님을 믿지 않습니다. Mọi bạn bè xung quanh mình, những người xung quanh, những người thân của mình cũng đều không tin vào Đức Chúa Trời ạ. 근데 그런 상황에서 내가 하나님을 믿는 것은 Nhưng mà 굉장히 어려운 거예요. Nhưng mà ở trong cái hoàn cảnh đó, cái việc mà mình tin vào Đức Chúa Trời ở trong cái hoàn cảnh như vậy là điều thực sự rất khó ạ. 엘리야라는 선지자가 있었습니다. Đã có một nhà tiên tri tên là Eli ạ. 그때 이스라엘 왕이요 아합이라는 사람인데 Và vị vua thời đấy là vua Ahab ạ. 바알을 숭배하는 제사장의 딸과 결혼했습니다. Ahab đã cưới con gái của thầy tế lễ thờ thần Ba Anh ạ. 그래서 온 나라가 바알, 아세라 이런 신들로 온 나라가 다 덮여져 있었어요. Vì thế nên là trong cái thời điểm đó thì toàn bộ quốc gia đều bao phủ là thờ thần Ba Anh và thờ thần Asera. 우상의 나라가 됐습니다. Và quốc gia này đã trở thành một quốc gia thờ thần tượng ạ. 그런 가운데 엘리야가 주님을 위해 사는 거예요. Tuy nhiên ạ, trong cái thời điểm như vậy, trong một cái hoàn cảnh như vậy, Eli lại đi theo Đức Chúa Trời ạ. 엘리야는 바알 선지자, 아세라 선지자 850명과 대결을 하죠. Mà nhà tiên tri Eli ạ thì đã chiến đấu với lại 450 nhà tiên tri của Ba Anh và 400 nhà tiên tri Asera, đúng không ạ? 850명하고 우리가 싸운다고 생각해 보세요. Mọi người hãy thử nghĩ xem mình mà chiến đấu với 850 người xem ạ. 예, 굉장히 두려운 일입니다. Đây là điều rất là sợ sệt, sợ hãi ạ. 근데 어떻게 그렇게 할 수 있었을까요? Nhưng mà làm thế nào mà nhà tiên tri Eli lại có thể làm được điều này ạ? 하나님만이 참 신이라는 걸 알았던 겁니다. Bởi vì Eli biết được rằng là chỉ có mỗi Đức Chúa Trời là thần thực sự ạ. 우상은요 신이 아니잖아요. Thần tượng thì không phải là thần, đúng không ạ? 그걸 알았던 거예요. Eli đã biết điều này ạ. 자, 우리도 이 좁은 문을 통과해서 인기 없는 사람들이 찾지 않는 이 길을 걷기 위해서는 Để chúng ta đi qua cửa hẹp và đi được trên cái con đường mà không ai yêu thích ạ, không mấy ai yêu thích ạ. 하나님만이 참 신이라는 걸 알아야 됩니다. Mình phải biết rõ được một điều rằng chỉ có mình Đức Chúa Trời là thần thực sự ạ. 항상 길을 걸을 때는요 확신이라는 게 필요한 거예요. Mỗi khi mà chúng ta đi đường thì chúng ta phải có cái sự chắc chắn ạ. 이 길을 걷는 게 맞나? Đi đường này có đúng không ta? 이쪽으로 가면 맞을까? Đi hướng này có đúng không nhỉ? 길을 모르면 확신이 없어요. Nếu như mà mình không biết đường thì mình không có chắc chắn ạ. 그럼 그 길을 끝까지 걸어가기 어렵습니다. Nếu vậy thì khó để mà mình có thể đi được con đường đó đến cùng ạ.
신앙의 길을 걸으려면요. Để mình có thể bước đi trên con đường đức tin 확신이 필요한 거예요. mình cần phải có sự chắc chắn 여러분 하나님을 믿는 것이 정말 맞을까요? Thưa mọi người, việc tin vào Đức Chúa Trời có thực sự là đúng không ạ? 많은 사람들이 믿지 않습니다. Nhiều người thì không tin 그리고 많은 사람들이 믿지 않으니까 Và bởi vì nhiều người không tin 비방하잖아요. nên là người ta mới chỉ trích phỉ báng điều này đúng không ạ? 때로는 오해를 받습니다. Đôi lúc là mình còn bị hiểu lầm 왕따를 당할 수도 있어요. cũng có thể là bị bắt nạt đúng không ạ? 전도하면은 핍박하기 시작합니다. Khi mà mình truyền giảng thì bắt đầu là sẽ bị bắt bớ 예. 또 뒤에서 욕하기 시작합니다. Rồi sau đó là người ta sẽ nói xấu chửi mình sau lưng 경험해 보셨습니까? Mọi người đã bao giờ từng có trải nghiệm như vậy chưa ạ? 그건 모든 그리스도인, 전도하는 모든 그리스도인이 겪는 문제예요. Đó là vấn đề mà mọi cơ đốc nhân truyền giảng đều gặp phải 반드시 그렇게 됩니다. Nhất định là sẽ có như vậy 찾는 이가 적은 길이야. Người tìm được thì ít 그런데 이 길을 누가 걸어갈 수 있느냐? Tuy nhiên ai thì có thể bước đi trên con đường này 정말 확신 있는 사람이 걸어갈 수 있습니다. Người mà có niềm tin chắc chắn mới có thể bước đi được 예. 이 길이 진짜라는 것을 아는 사람. Người mà biết được rằng con đường này là con đường thực sự 정말 하나님이 살아계신다는 것을 확실히 믿는 사람. Người mà tin chắc chắn rằng Đức Chúa Trời thực sự tồn tại 그 사람이 걸어가는 거예요. Người đó bước đi 이 베트남에도 가는 곳마다 우상 있잖아요. Ở Việt Nam của chúng ta đi đâu cũng có thần tượng đúng không ạ? 집집마다 우상이 있습니다. Nhà đều có thần tượng 하나님을 찾는 사람은 없어요. Không có người nào tìm kiếm Đức Chúa Trời 근데 여기서 하나님을 믿는다는 건 굉장히 어려운 거예요. Và vậy nên cái việc mà mình tin được Đức Chúa Trời ở trong hoàn cảnh này là điều rất khó 정말 우리가 이 믿는 것이 확실한지를 우리가 스스로 확증해야 됩니다. Tự bản thân của chúng ta hãy thử tra xét xem điều mà mình đang tin, việc mình đang tin có đang chắc chắn không 노아가 그 길을 걸어갔습니다. Noe đã bước đi trên con đường này 노아 시대에 Trong thời của Noe 하나님을 믿는 사람이 너무 없었어요. những người mà tin vào Đức Chúa Trời thì rất ít 일부 세세 후손들 중에 하나님 믿는 사람이 있었지만 Mặc dù một phần trong con cháu của Seth thì có tin vào Đức Chúa Trời 그 사람들 역시 세상에 빠져 살았습니다. Tuy nhiên, quả nhiên những người đó thì đã sống pha lẫn vào với thế gian đắm chìm trong thế gian 신앙생활에 관심이 없었어요. Họ không có quan tâm đến việc thực hiện đời sống đức tin 근데 그때 노아는 어떻게 했습니까? Tuy nhiên lúc đó thì Noe đã như thế nào 방주를 만들었어요. Noe đã đóng tàu 자기의 인생을 들여서 전 인생을 들여서 Noe đã dâng toàn bộ cuộc đời của mình lên 하나님 말씀에 순종하는 길을 걸었습니다. và đã bước đi trên con đường vâng phục lời của Đức Chúa Trời 그래서 노아 방주가 만들어진 Bởi 거예요. vậy nên ông mới đóng được con tàu Noe 우리는 노아의 길을 걸어가야 됩니다. Chúng ta phải bước đi trên con đường của Noe 아브라함은요. Abraham 하나님의 말씀을 듣고 sau khi nghe lời của Đức Chúa Trời 갈 바를 알지 못하고 하나님 명하시는 그 길을 걸었습니다. ông đã bước đi trên con đường mà Đức Chúa Trời phán là con đường mà ông còn không biết 아브라함은 부자였어요. Abraham là một người giàu 그리고 갈대아 우르는 도시였습니다. và Ur xứ Canh Đê là một khu vực giàu có 그런데 하나님의 말씀을 붙잡고 Tuy nhiên Abraham đã bám lấy lời của Đức Chúa Trời 알지 못하는 곳으로 갔습니다. và ông đã đi đến một nơi mà ông không biết đến 그건 믿음의 길이에요. Đó là con đường của đức tin 우리는 불확실한 것을 하기 어려워하잖아요. Chúng ta khó để làm được cái gì mà chúng ta không chắc chắn đúng không ạ? 아는 것을 하기 원하잖아요. 확실한 것을 하기 원하죠. Mình muốn làm những cái điều mà mình chắc chắn và mình biết đúng không ạ? 그런데 아브라함은 알지 못하는 길을 걸었습니다. Tuy nhiên Abraham đã bước đi trên con đường mà đến bản thân ông cũng không biết 갈대아 우르에서요. 가나안 땅까지 곧 그대로 간 게 아니에요. Không phải là Abraham đi thẳng liền một cái từ Ur xứ Canh Đê đi liền được đến Canaan đâu ạ. 중간에 하란이라는 도시를 거쳤습니다. Giữa chừng thì Abraham đã dừng chân ở tại Charan 그리고 그 하란에서 아버지가 죽었고요. Và ở tại Charan thì cha của Abraham đã chết 하란에서 가나안으로 출발한 나이가 75세예요. Và cái tuổi mà lúc Abraham xuất phát từ Charan đến Canaan là năm 75 그러니까 tuổi 가나안에서 하란 거쳐서 우르에서 하란을 거쳐서 가나안 땅에 들어가는 그 시간이 Cái khoảng thời gian mà Abraham đi từ Ur xứ Canh Đê đến Charan rồi đến Canaan 이 수십 년이 걸린 거예요. nó mất mấy chục năm 정확하게는 안 나와 있지만 Mặc dù 성경에 Kinh Thánh thì không có nói chính xác là mất bao nhiêu lâu 그 가나안까지 가는 그 길이요. 많은 문제가 있었던 겁니다. Tuy nhiên trong cái quá trình mà đi từ quê hương của ông đi đến đất Canaan thì đã có nhiều vấn đề xảy ra. 네, 성경에 자세히는 안 나와 있지만 Ở trong sách Kinh Thánh mặc dù không có nói chi tiết 뭐 아버지가 큰 병을 앓았든지 cha của Abraham có lẽ đã biết được bệnh nặng 예, 아니면 뭐 아버지가 그냥 하란에서 거하자고 이렇게 간곡하게 붙잡았을 수도 있고요. Hoặc cũng có thể là cha của Abraham thì nếu Abraham sống ở tại Charan 어쨌든 이 아브라함의 아버지 데라가 죽은 이후에 가나안 땅으로 들어간 겁니다. Tóm lại sau khi Thare cha của Abraham chết thì ông đã bắt đầu đi
đến tiếp đất Canaan à? 네. 우리가 신앙생활 할 때도 Kể cả khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin à? 그럴 수 있어요. Thì cũng có thể như vậy à? 네. 불확실하게 보일 수 있다는 거예요. Cũng có thể là mình thấy không có sự chắc chắn à? 내가 하나님의 뜻대로 사는 것이 맞을까? Không biết là mình có đang sống đúng theo ý muốn của Đức Chúa Trời hay không? 말씀대로 사는 것이 정말 맞을까? Có thực sự là đúng mình đang sống theo lời của Đức Chúa Trời hay không? 불확실해 보인 확신이 없으면 힘들죠. Khi mà không 그 có sự 길을 chắc 걸을 수가 chắn 없습니다. thì mình cảm thấy mệt mỏi và không thể bước đi trên con đường đó, đúng không ạ? 사도행전 20장을 한번 보시죠. Chúng ta cùng sách Công vụ các sứ đồ đoạn 20. 사도행전 20장 Công vụ các sứ đồ đoạn 20 ạ. 사도행전 20장 Công vụ các sứ đồ đoạn 20 ạ. 22절입니다. Câu 22 ạ. 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc. Kìa, 보라, nay 이제 tôi được 나는 Thánh 심령의 Linh thúc 매임을 giục 받아 đi đến 예루살렘으로 Jerusalem, 가는데 chẳng biết điều gì 저기서 sẽ 무슨 xảy 일을 đến cho tôi 만날는지 ở đó. 알지 못하노라. 자, 아브라함과 똑같은 간증을 하고 있는 겁니다. Abraham cũng đang có lời làm chứng giống hệt như vậy ạ. 사도 바울도 불확실한 길을 걸은 거예요. Sứ đồ Phaolô cũng bước đi trên con đường không chắc chắn ạ. 무슨 일을 만날는지 알지 못한 그 길을 걸은 겁니다. Là đang bước đi trên con đường mà không biết được rằng trên con đường đó sẽ có điều gì xảy ra. 예, 그러니까 이 믿음의 길이거든요. Vì thế nên con đường này mới là con đường của đức tin ạ. 이 길이 하나님이 허락하신 길이 맞다면 Nếu như đúng đây là con đường mà Đức Chúa Trời cho phép ban cho mình ạ, 예, 그 길에 대한 확신을 해야 돼요. thì mình phải có niềm chắc chắn về con đường đó ạ. 확신이 있어야만 Phải có sự chắc chắn ạ, 걸을 수 있습니다. thì mới có thể bước đi được ạ. 자, 잠언 11장 18절에 보시면요. Ở trong Châm ngôn đoạn 11 câu 18 ạ. 악인의 삭은 허무하되 의를 뿌린 자의 상은 확실하니라. Kẻ làm điều ác nhận tiền công hư hào, nhưng người gieo điều công chính được phần thưởng chắc chắn. 정말 불안하게 사는 사람들은요, 세상 사람들이에요, 사실은. Thực tế những người mà sống ở trong nỗi bất an nhiều và thực sự ở đây đó là những người thế gian ạ. 세상 사람들은 자기의 삶을 확실히 하기 위해서 많은 것들을 준비하고 예비합니다. Những người thế gian chuẩn bị và dự bị nhiều cái để có được một cái tương lai chắc chắn cho mình ạ. 많은 돈을 벌려고 하고요. Cố gắng kiếm nhiều tiền ạ. 또 자기의 건강을 지키려고 하고요. Cố gắng để giữ sức khỏe ạ. 예, 많은 것들을 준비하려고 그래요. Cố gắng chuẩn bị nhiều cái ạ. 근데 그게 지켜지냐고요? Tuy nhiên những cái đó có thể giữ bản thân được không ạ? 건강이라는 것이 자기 힘으로 지킬 수 있습니까? Bản thân có thể nào mà dùng sức của mình để giữ được sức khỏe của mình không ạ? 자기의 생명을 자기 뜻대로 연장할 수 있는 사람이 있습니까? Có ai là có thể nối dài tuổi thọ của mình theo ý muốn của mình không ạ? 이 세상에 질병이 얼마나 많습니까? Ở trên thế gian này có biết bao nhiêu loại bệnh đấy ạ? 지금도 이 공간에 얼마나 많은 바이러스가 떠다닐지 몰라요. Không biết chừng là ở trong cái không gian không khí ở đây có biết bao nhiêu loại virus đang bay nhảy ạ? 감기 걸린 사람들이 있어요. Ở trong này có những người đang bị cảm cúm đấy ạ. 언제 감기 걸릴지도 몰라요. Không biết là mình cũng không biết là khi nào mình sẽ bị cảm cúm ạ. 정말 불안한 인생을 사는 것은 세상 사람들이거든요. Những người mà sống ở trong sự bất an thực sự ở đây là những người thế gian ạ. 하나님이 없는 그 삶이 불안한 겁니다, 사실은. Đời sống mà không có Đức Chúa Trời, thực tế đó là đời sống bất an ạ. 그러지 않겠습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 무엇으로 자기를 지키겠어요? Có điều gì có thể bảo vệ bản thân mình đây ạ? 그러나 의를 뿌린 자의 상은 확실합니다. Tuy nhiên ạ, người gieo điều công chính được phần thưởng chắc chắn ạ. 하나님은 하나님의 자녀를 지키셔요. Đức Chúa Trời gìn giữ con cái của Đức Chúa Trời ạ. 하나님 지켜주신다니까요. Đức Chúa Trời sẽ gìn giữ ạ. 그리고 이 의를 뿌린 자의 상은 확실하다고 했습니다. Và Chúa đã nói là người gieo điều công chính được phần thưởng chắc chắn ạ. 우리가 하나님 안에서 하는 모든 일들은 Tất cả mọi việc mà chúng ta làm ở trong Chúa ạ, 확실한 결과를 갖고 있어요. đều mang theo một cái kết quả chắc chắn ạ. 하나님 안에서 하는 모든 일들은 Mọi việc làm ở trong Chúa ạ, 헛된 것이 아닙니다. không phải là hư vô ạ. 그것은 성경이 보증하고 있습니다. Kinh Thánh đang bảo chứng điều này cho chúng ta ạ. 반드시 대가가 있습니다. Nhất định là sẽ có sự báo trả cho điều này ạ. 그 말씀을 붙잡아야 돼요. Mình cần phải nắm giữ lấy điều này ạ. 의인의 삶은 확실한 겁니다. Đời sống của người công chính thì rõ ràng ạ. 비록 지금은 chắc chắn 보이지 ạ. 않을 수 있어요. Mặc dù có thể bây giờ mình chưa thấy được ạ. 안 보이니까 불안할 수 있습니다. Vì không thấy được nên mình có thể bất an ạ. 그러나 말씀을 붙잡아야 돼요. 말씀 Tuy nhiên ạ, 안에서 확신을 얻어야 됩니다. mình cần phải bám lấy lời của Chúa và phải có được sự chắc chắn ở trong lời của Chúa ạ. 좁은 문을 통과해서 걷는 이 길은 협착한 길이에요. Cái con đường mà mình bước đi sau khi đi qua cửa hẹp đó chính là đường chật ạ. 협착하다는 것은 Chật có nghĩa là sao ạ? 그냥 단순히 좁다라는 뜻이 아닙니다. Nó không phải là chỉ có nghĩa là hẹp đơn thuần đâu, không phải là có ý nghĩa là nhỏ đơn thuần đâu ạ. 고난을 말하고 있는 거예요. Mà đây là đang nói về khổ nạn ạ. 협착이라는 단어를 성경에서 찾아보면은 Khi mà tìm kiếm cái từ chật ở trong Kinh Thánh ạ, 똑같은 단어가 환란으로 많이 쓰여져 있습니다.
Thì cùng một cái từ đấy thì người ta sử dụng nhiều ở trong cái nghĩa là hoạn nạn à. 그러니까 환란의 길인 거예요. Bởi vậy nên đây là cái con đường hoạn nạn à, 고난의 길인 거예요. là con đường khổ nạn à. 야, 구원받고 이제 좋은 일만 있을 것 같았는데 Có vẻ như là sau khi nhận được sự cứu rỗi thì từ giờ chỉ có những điều tốt đẹp thôi. 근데 그러지 않을 수도 있어요. Nhưng mà cũng có thể là không như vậy à. 이스라엘 백성이 애굽에서 탈출했습니다. Dân Israel đã xuất ra khỏi Ai Cập à. 탈출했는데 Họ đã thoát ra khỏi đó rồi à. 무엇을 만났습니까? Nhưng mà điều mà họ gặp phải ở đây là gì à? 광야가 나왔잖아요. Họ đối mặt với hoang mạc, đúng không ạ? 고생길이 열린 거예요. Con đường khó khăn khổ sở được mở ra với họ à? 구원받는다고 뭐 좋은 일만 일어나는 게 아닙니다. Không phải là vì đã nhận được sự cứu rỗi nên là chỉ những điều tốt đẹp, chỉ có những điều tốt đẹp nó sẽ đến với mình đâu ạ. 이 길은요 협착한 길이에요. Con đường này là con đường chật à? 이 기독교 서적 중에 Ở trong những cuốn sách ở bên Cơ đốc giáo à? 가장 유명한 성경 다음으로 유명한 책이 철로 역정입니다. Cái cuốn sách nổi tiếng nhất sau cuốn sách Kinh Thánh đó là Thiên lộ lịch trình ạ. 철로 역정, 천국을 가는 길이란 뜻이죠. Sách Thiên lộ lịch trình tức là nói về con đường đi đến thiên đàng ạ. 그래서 이 여기 나오는 사람의 주인공 이름이 기독도입니다. Và nhân vật chính ở trong này tên là Thiên Nhân ạ. 좁은 문을 통과하는데 죄짐이 탁 벗어졌어요. Sau khi mà người này bước qua cửa hẹp thì cái gánh nặng tội lỗi của người này đã được cởi bỏ ạ. 그리고 순례의 길이 시작이 되는 Rồi 겁니다. sau đó là người này bắt đầu bước đi trên con đường hành hương ạ. 구원받아서 너무 좋았어요. Sau khi nhận được sự cứu rỗi thì thấy rất là vui ạ. 푸른 초장을 지날 때는 너무 행복했습니다. Khi mà người này được đi qua đồng cỏ xanh tươi thì thấy rất vui vẻ. 그런데 본격적으로 순례의 길이 시작이 되고 Tuy nhiên sau khi mà con đường hành hương được chính thức bắt đầu ạ, 그때부터 힘들어지는 거예요. từ lúc đó người này bắt đầu mệt mỏi ạ. 그래서 이 주인공이요. Bởi vậy nên nhân vật chính ạ 좀 편한 길은 없을까? đang và bắt đầu suy nghĩ tìm cái con đường, không biết là có con đường nào thoải mái và tiện lợi hơn không? 꼭 이 길로 가야 되나? Có nhất thiết là phải đi cái con đường này không? 그런 생각이 들어왔어요. Bắt đầu người này có cái suy nghĩ như vậy ạ. 그래서 이 좀 편한 길을 찾다 보니까 Và khi mà người này cố tìm con đường thoải mái ạ, 거기 곁길이라는 이름의 길이 보이는 거예요. thì lúc này người này bắt đầu nhìn thấy một con đường gọi là lối rẽ. 그 길을 보니까 같은 방향으로 놓여져 있거든요. Và nhìn vào con đường đấy thì thấy là cái con đường này nó đang hướng về cái hướng mà mình đang đi ạ. 아, 저쪽 길로 한번 가봐야 되겠다. Chắc là mình phải đi thử con đường đấy một lần mới được. 그리고 곁길로 나갔습니다. Rồi sau đó là người này đi vào cái lối rẽ ạ. 그 들어가 보니까 진짜 길이 편안했어요. Và thực sự khi mà đi vào trong con đường đó thì thấy đường đi rất thoải mái ạ. 그리고 그 길로 쭉 걸어갔습니다. Và người này đang đi ở trên con đường đó một đoạn ạ. 그래서 나온 성이 있었는데 Và rồi ở trên con đường đó có xuất hiện một thành ạ. 그 성 이름이 의심의 성이에요. Thành này tên là thành nghi ngờ ạ. 거기에는 절망 거인이 살고 있었습니다. Và ở trong cái thành này thì có một người khổng lồ tuyệt vọng sống ạ. 절망 거인은 이 기독도를 자기 옥에 가둬버리고 Và kẻ khổng lồ tuyệt vọng này đã bắt lấy thiên nhân và tống vào trong ngục ạ. 기독도를 마구 두드려 팼습니다. Và tên khổng lồ tuyệt vọng này đã đánh đập thiên nhân ạ. 절망 거인의 부인은 자포자기예요. Và vợ của kẻ khổng lồ tuyệt vọng này đó chính là 다른 번역에는 우울 부인이라고 나와 là 있습니다. người vợ Uất ạ. 그 우울 부인은 기독도에게 그냥 스스로 죽어라 Người 이렇게 vợ 종용했습니다. Và người vợ Uất này ạ đã nói với lại thiên nhân rằng là hãy chết đi, tự kết liễu đi. 아주 간신히 그 성을 벗어났는데 기독도가 Mãi sau ạ, thiên nhân mới gắng gượng được thoát ra khỏi cái thành đó ạ. 이것이 무엇을 보여줍니까? Điều này cho chúng ta thấy về điều gì ạ? 예, 우리 그리스도인들이 이 협착한 길을 벗어나면요 Nếu như cơ đốc nhân của chúng ta đi ra khỏi con đường chật này ạ, 믿음을 다 잃어버린다 이 말이에요. thì mình sẽ đánh mất hết cả đức tin ạ. 믿음의 삶을 살 수 없다는 겁니다. Tức là mình không thể sống được đời sống đức tin ạ. 그리고 낭망하게 되는 겁니다. Và mình sẽ nản lòng ạ. 기쁨이 사라집니다. Niềm vui sẽ biến mất ạ. 우리 그리스도인이 걸어야 될 길은 협착한 길이에요. Con đường mà cơ đốc nhân chúng ta cần phải bước đi đó chính là con đường chật ạ. 이 길을 걸어야 됩니다. Mình phải đi con đường này ạ. 이 길은 예수님이 걸어가신 길이에요. Đây là con đường mà Đức Chúa Giêsu đã bước đi ạ. 예수님은 십자가를 지시고 Đức Chúa Giêsu đã vác thập tự giá 고난의 길을 걸으셨습니다. và đã bước đi trên con đường khổ nạn ạ. 빌라도 법정에서 십자가형 언도를 받으시고요. Ngài đã đi bộ từ nơi thi hành án của Phi-lát cho đến đồi Gô-gô-tha. 골고다 언덕까지 가는 그 길이 Con đường đi đến tận đồi Gô-gô-tha 비아 돌로로사, được gọi là Via Dolorosa, 고난의 길이라는 뜻입니다. có nghĩa là con đường khổ nạn ạ. 그 길을 우리도 따라가는 거거든요. Chúng ta cũng đi theo con đường đó ạ. 이 협착한 길은 십자가의 길이에요. Con đường chật đó chính là con đường của thập tự giá. 요한복음 19장을 보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Giăng đoạn 19 ạ. 요한복음 19장 Giăng đoạn 19, 17절
Câu 17 ạ. 저희가 예수를 맡음에 예수께서 자기의 십자가를 지시고 해골이라 하는 곳에 나오시니 Đức Chúa Giêsu vác thập tự giá đi đến một nơi gọi là đồi sọ, tiếng Hebrew gọi là Golgotha. 여기 1925년 성경 버전에 보면요. Ở trong bản dịch Kinh Thánh năm 1925 ạ. 예수님이 자기의 십자가를 지셨다고 돼 있죠. Ở trong này có nói rõ là Đức Chúa Giêsu đã vác thập tự giá mình ạ. 지금 2020년 버전에는 그냥 십자가 지셨다고 돼 Ở 있는데 trong bản dịch năm 2010 thì chỉ nói là vác thập tự giá thôi ạ. 이 예전 성경이 더 좋은 성경인 것 Có 같습니다. vẻ như là bản dịch Kinh Thánh ngày xưa tốt hơn ạ. 자기의 십자가를 지셨다. Ngài vác thập tự giá mình ạ. 예수님이 갖고 계신 거는요 십자가밖에 없어요. Cái mà Đức Chúa Giêsu có duy nhất ở đây chỉ có mỗi thập tự giá thôi ạ. 예수님은 여자의 태를 빌려서 태어나셨죠. Đức Chúa Giêsu đã mượn bụng của một trinh nữ và sinh ra đúng không ạ? 예수님 베들레헴에서 탄생하셨는데 Đức Chúa Giêsu đã sinh ra ở Bethlehem ạ. 구유 위에서 탄생하셨습니다. Ngài đã sinh ra ở trên máng cỏ ạ. 그 집도 구유가 있는 짐승의 그 마구간도 빌린 겁니다. 빌린 거. Và kể cả cái quán trọ mà có cái máng cỏ đó cũng là đi thuê thôi ạ. 예수님의 모든 삶은요 Mọi đời sống của Đức Chúa Giêsu ạ, 자기 게 없었어요. không có cái gì là của Ngài ạ. 예수님 뭐 재산이 있습니까? 뭐가 있습니까? Đức Chúa Giêsu có tài sản gì không ạ? Có gì không ạ? 이 세상에 소망도 없습니다. 예수님은 Đức Chúa Giêsu không có niềm hy vọng ở trên thế gian này ạ. 오직 예수님 갖고 계신 것은 십자가밖에 없습니다. Thứ duy nhất Đức Chúa Giêsu có ở đây là thập tự giá thôi ạ. 이 십자가를 들고 고난의 길을 걸어가신 거예요. Ngài đã vác thập tự giá bước đi trên con đường khổ nạn này ạ. 예수님의 생애를 우리가 생각해 보면은 Nếu như chúng ta suy nghĩ về cuộc đời của Đức Chúa Giêsu ạ, 예수님 고생을 많이 하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã chịu khổ rất nhiều ạ. 그리고 예수님은 정말 외로우셨을 Và 거예요. Đức Chúa Giêsu có lẽ đã rất cô đơn ạ. 예수님을 이해하는 예수님의 마음을 이해할 수 있는 그 사람이 없었습니다. Không có ai có thể hiểu được tấm lòng của Đức Chúa Giêsu ạ. 제자들도 예수님을 이해할 수 Đến 없었어요. cả các môn đồ cũng không hiểu được Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님 외로우신 길을 걸어간 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã bước đi trên con đường cô đơn ạ. 이 협착한 길은요 십자가의 길이에요. Đường chật chính là đường của thập tự giá ạ. 아무든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 자기 십자가를 지고 나를 좇을 것이니. Nếu ai muốn theo ta, phải từ bỏ chính mình, mỗi ngày vác thập tự giá mình mà theo ta. 예수님 그렇게 말씀하셨어요. Đức Chúa Giêsu đã nói vậy ạ. 예수님을 따라가는 길은요 반드시 뭘 지어야 됩니까? Con đường đi theo Đức Chúa Giêsu, để mà đi theo Đức Chúa Giêsu thì nhất định cần phải vác gì ạ? 십자가를 지어야 돼요. Cần phải vác thập tự giá mình ạ. 우리에게도 십자가가 있는 겁니다. Chúng ta cũng có thập tự giá ạ. 그 십자가를 기꺼이 지어야 됩니다. Và mình cần phải vui lòng vác thập tự giá này ạ. 예수님도 지셨으니까요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu cũng đã vác ạ. 나를 대신해서 십자가 달려 죽으신 예수님도 그 십자가 들고 가셨어요. Kể cả Đức Chúa Giêsu đấng đã chết thay cho mình ở trên thập tự giá cũng đã vác thập tự giá này ạ. 우리도 십자가 지어야 됩니다. Chúng ta cũng cần phải vác lấy thập tự giá. 근데 주님은 내 짐은 가볍고 쉽다고 하셨거든요. Chúa đã nói rằng gánh ta nhẹ nhàng, đúng không ạ? 십자가가 너무 무거워 보이는데 Nhìn thập tự giá thì trông nặng đúng không ạ? 주님은 쉽고 가볍다고 말씀하셨습니다. Chúa đã nói rằng ách ta dễ chịu và gánh ta nhẹ nhàng đúng không ạ? 그러지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 우리가 십자가만 지을 수 있다면 Nếu như chúng ta chỉ cần có thể vác được thập tự giá thôi ạ, 정말 가벼울 거예요. thì thực sự sẽ rất là nhẹ đấy ạ. 그런데 우리는 많은 걱정을 짊어지고 삽니다. Nhưng mà chúng ta lại gánh thêm nhiều những nỗi lo âu khác ở trên mình ạ. 내 생각과 내 수단과 방법을 짊어지고 사는 거예요. Mình gánh cả suy nghĩ, phương thức và cách thức của bản thân lên đây mà sống ạ. 그러니까 무거운 거예요, 우리 삶이. Vì thế nên đời sống của chúng ta rất là gánh nặng ạ. 세상에 욕망과 소망을 막 짊어지고 있습니다. Những cái dục vọng và những ước vọng ở về thế gian của chúng ta cũng cứ gánh nó trên mình và sống ạ. 그 사람은 결코 가벼워질 수 없어요. Người như vậy ạ thì tuyệt đối không có thể nào mà nhẹ gánh được ạ. 주님이 지라고 한 것만 져야 됩니다. Mình chỉ gánh điều mà Chúa bảo mình gánh thôi ạ. 그게 십자가예요. Đó chính là thập tự giá ạ. 주님이 주신 멍에만 져야 됩니다. Mình chỉ vác đeo ách mà Chúa bảo mình đeo thôi ạ. 오만 것을 다 짊어지면 안 돼요. Còn nếu như mà mình vác nhiều thứ khác nhau lên đây thì không được ạ. 주님께 맡길 것은 다 맡기고 Cái gì mà mình phải giao phó lên cho Chúa thì mình phải giao hết lên cho Chúa ạ. 가볍게 가야 되는 거예요. Mình cần phải bước đi một cách nhẹ nhàng ạ. 나의 달려갈 길이잖아요. Con đường tôi phải chạy 달려가야 돼요. thì mình phải chạy ạ. 달려갈 때는 옷을 최대한 간단하게 입어야 됩니다. Khi mà chạy ạ thì mình phải mặc cái trang phục nhẹ nhất có thể ạ. 무거운 게 있으면 안 돼요. Nếu như có cái gì ở trên mình nặng thì không được ạ. 얽매이기 쉬운 죄가 있으면 안 됩니다. Nếu như mà có tội lỗi dễ vấn vương thì không được ạ.
얽매이는 게 있으면 넘어져요, 걸려서. Nếu như mà có cái gì vấn vương ạ thì mình sẽ dễ mắc vào đó và vấp ngã ạ. 달리다가 넘어지면 큰일 납니다. Và khi mà đang chạy mà ngã thì sẽ có chuyện lớn đấy ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 십자가를 생각해 보십시오. Mình phải nghĩ đến thập tự giá xem ạ. 십자가는 가장 가난한 길입니다. Thập tự giá chính là con đường nghèo khó nhất ạ. 십자가를 지는 사람은요, 모든 것을 잃어버리는 거예요. Người mà vác thập tự giá thì đánh mất mọi thứ ạ. 최근에 Gần đây ạ, 그 쯔영미란이라는 사람이 một người tên là Trương Mỹ Lan ạ. 17조 원을 횡령해가지고 지금 사형 판결을 받았잖아요. Người tên là Trương Mỹ Lan đã biền thủ số tiền là 304.000 tỷ đồng và đã bị đưa ra cái phán quyết là tử hình đúng không ạ? 그 사람 집 지하실에 6조 원이 현금으로 가득 차 있다고 그래요. Và thấy bảo là ở trong tầng hầm của nhà người này ạ thì cất giữ 120.000 tỷ đồng bằng tiền mặt ở dưới hầm ạ. 여기 50만 동 다 채우면 어떨까요? Nếu như mà lấp đầy cả nguyên cái nhà này bằng tờ 500.000 thì thế nào ạ? 얼마 정도 될까요? Thì được khoảng bao nhiêu tiền này ạ? 하여튼 그렇게 돈이 많아도요. Nói chung ạ, cho dù là có nhiều tiền như vậy đi nữa 네. 죽으면은 그 사람의 소유는 0입니다. 0. thì sau khi chết đi cái sở hữu của người này nó chỉ về con số 0 ạ. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 십자가는 가장 가난하게 되는 거예요. Thập tự giá là nơi trở nên nghèo khó nhất ạ. 그래서 성경에는 예수님은 부유하신 자로서 우리를 위하여 가난하게 되셨다고 Và vậy nên 말씀하셨습니다. trong Kinh Thánh đã nói rằng Đức Chúa Giêsu vốn giàu có nhưng đã trở nên nghèo khó vì chúng ta. 십자가는 가장 낮아지고 천해지는 거예요. Thập tự giá là nơi mà khiến mình hạ thấp mình nhất và thấp hèn nhất ạ. 일반 사람은요 십자가에 매달지 않습니다. Người bình thường thì không bị treo ở trên thập tự giá ạ. 십자가에 매다는 사람은요 가장 비참한 사람이에요. Người mà bị treo ở trên thập tự giá là người thê thảm nhất ạ. 정말 문제가 많은 사람이죠. Là người có nhiều vấn đề đúng không ạ? 가장 천하게 되는 길입니다. Là con đường trở nên thấp hèn nhất ạ. 예수님이 그 길을 걸어가신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã bước đi trên con đường đó ạ. 사도 바울은 성경에 자기가 만물의 찢기가 되었다라고 말했습니다. Ở trong Kinh Thánh sứ đồ Phaolô đã nói rằng đã mình trở nên như cặn bã đúng không ạ? 만물의 찌꺼기가 됐습니다. Đã trở nên cặn bã của muôn vật đúng không ạ? 사도 바울은 그렇게 천한 사람이 아니에요. Sứ đồ Phaolô không phải là một người thấp hèn như vậy đâu ạ. 사도 바울의 그런 배경을 보면 그 사람은 마땅히 존경받아야 되는 사람이에요. Nếu như mà nhìn vào trong bối cảnh của sứ đồ Phaolô ạ, thì phải thấy rằng sứ đồ Phaolô là một người đáng để được tôn kính ạ. 그런데 왜 천해집니까? Tuy nhiên tại sao sứ đồ Phaolô đã trở nên thấp hèn ạ? 왜 많은 사람들의 비방을 받아야 됩니까? Tại vì sao sứ đồ Phaolô lại phải nhận nhiều lời phỉ báng của nhiều người ạ? 십자가를 지었기 때문입니다. Vì là ông sứ đồ Phaolô đã vác thập tự giá ạ. 예, 우리도 십자가를 지면요 Nếu như chúng ta vác thập tự giá 많은 핍박을 받을 수밖에 없어요. thì không thể tránh khỏi việc là bị bắt bớ nhiều ạ. 많은 사람이 우리를 미워할 겁니다. Nhiều người sẽ ghét chúng ta ạ. 우리가 십자가를 지면. Nếu như chúng ta vác thập tự giá. 그러나 그 길은요 Tuy nhiên con đường này ạ 영광으로 가는 길이에요. là con đường dẫn đến vinh quang ạ. 영광으로 가는 길입니다. Đây là con đường dẫn đến vinh quang ạ. 우리가 전도하면요 많은 사람들이 싫어할 겁니다. Khi mà chúng ta truyền giảng thì sẽ có nhiều người không thích ạ, nhiều người ghét ạ. 때로는 오해하고 Đôi lúc còn bị hiểu lầm ạ, 비방하고 bị chỉ trích ạ, 뒤에서 욕하고 bị chửi sau lưng ạ, 또 손해를 볼 수도 있어요. có thể là bị thiệt hại nữa ạ. 십자가를 지었기 때문입니다. Vì là mình đã vác thập tự giá ạ. 그런데 그 길은 영광으로 가는 길이에요. Tuy nhiên con đường này là con đường dẫn đến vinh quang ạ. 주님이 걸어가셨고 사도 바울이 걸어갔습니다. Đức Chúa Giêsu cũng đã bước đi trên con đường này, sứ đồ Phaolô cũng đã bước đi trên con đường này ạ. 우리가 그 길을 걸어야 됩니다. Và chúng ta cũng cần phải bước đi trên con đường này ạ. 우리도 십자가 지어야 됩니다. Chúng ta cũng phải vác thập tự giá ạ. 아무든지 나를 따라오려거든 자기를 부인하고 돼 있죠? Chúa đã nói rằng ai muốn bước đi theo ta thì phải từ bỏ chính mình, vác thập tự giá mình mà theo ta đúng không ạ? 예수님도 자기 부인하셨죠? Đức Chúa Giêsu cũng đã từ bỏ chính mình đúng không ạ? 예수님이 십자가를 앞두고 Trước hình phạt thập tự giá ạ. 정말 괴로워한 거 아십니까? Mọi người có biết là Chúa đã rất đau khổ không ạ? 하나님께 십자가를 지기 전날에 Vào ngày trước khi mà Đức Chúa Giêsu vác thập tự giá, 하나님께 간절히 기도했습니다. Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện khao khát với Đức Chúa Trời ạ. 만일 하나님의 뜻이거든 이 잔을 십자가를 내게서 지나가게 하옵소서. Chúa đã nói rằng nếu như đây là ý muốn của Chúa thì xin để chén này, xin cất chén này khỏi con đúng không ạ? 간절히 기도했어요. Đức Chúa Giêsu đã cầu nguyện khao khát ạ. 땀방울이 핏방울이 될 정도로. Đến mức mà những giọt mồ hôi trở thành những giọt máu ạ. 그러니까 예수님도 육신을 갖고 계셨기 Vì 때문에 Đức Chúa Giêsu cũng mang theo thể xác giống 이 chúng ta. 십자가를 진다는 것이 정말 두렵고 괴로운 일인 겁니다. Nên là cái việc phải vác thập tự giá là điều rất đau đớn và khổ sở ạ. 십자가를 좋아하는 사람은 없어요. Không có ai là thích thập tự giá đâu ạ. 우리도 십자가를 지을 때 우리 육신은 싫어할 겁니다. Khi mà chúng ta vác thập tự giá thì thể xác của chúng ta cũng sẽ ghét việc này ạ. 자기 부인하는 길을 누가 좋아하겠어요? Có ai là thích con đường mà từ bỏ chính mình đâu ạ?
근데 이 길은 자기 부인이 필요한 거예요. Nhưng mà con đường này là con đường cần từ bỏ chính mình à? 여러분 정말 육신을 꺾기 위해서 간절히 기도해 본 적 Thưa 있으십니까? mọi người đã bao giờ thực sự cầu nguyện khao khát với Đức Chúa Trời để bẻ gãy đi cái con người của mình không ạ? 네. 아 그렇게 기도할 일이 없던데요. Không có lý, không có chuyện gì để tôi phải cầu nguyện như vậy cả. 그럼 내가 걷는 길이 협착한 길인지 돌아봐야 돼요. Nếu vậy thì mình cần phải xem lại xem con đường của mình đang đi có phải thực sự là con đường chật hay không ạ? 내가 정말 십자가 지고 있는지 돌아봐야 돼요. Mình phải nhìn nhận lại xem thực sự là mình có đang đi và vác thập tự giá không ạ? 협착한 길을 걷고 있는 사람은요. Người mà đi đường chật à? 반드시 자기 부인이 필요한 길이고 Người mà đang đi đường chật thì nhất định sẽ phải từ bỏ chính mình à? 정말 간절히 기도할 수밖에 없는 괴로운 상황이 분명히 놓여질 겁니다. Mà nhất định là sẽ có cái hoàn cảnh khổ sở khiến mình không tránh khỏi cái việc là phải cầu nguyện để có thể gập bỏ bản thân xuống à? 예, 그 길을 걷는 것이 잘하시는 거예요. Cái việc mà mình bước đi trên con đường chật này là điều làm tốt đấy à? 그 길을 걸을 때 우리가 하나님의 도우심을 경험할 수 Khi mà 있습니다. mình bước đi trên con đường này thì mình có thể trải nghiệm được sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời à? 주님이 가신 그 길을 걸어야지만 Mình phải bước đi trên con đường mà Chúa đã bước đi à? 주님의 마음을 이해할 수가 Thì 있습니다. mình mới có thể hiểu được tấm lòng của Chúa à? 정말 자기 부인의 길을 걸으면요. Nếu như mà mình thực sự bước đi trên con đường phủ nhận chính mình, từ bỏ chính mình à? 주님이 겪으신 그 고통이 얼마나 컸는지를 알게 되는 거예요. Mình sẽ biết được rằng nỗi đau đớn mà Chúa đã chịu đựng là to lớn, biết bao à? 그러면 주님의 은혜가요 내 마음속에 커집니다. Như vậy thì ân điển của Chúa sẽ rất rộng lớn ở trong tấm lòng của chúng ta. 그리고 내가 주님을 따라갈 수 있다라는 것이 너무나 기쁜 거예요. Và mình rất là vui mừng vì mình có thể bước đi theo Chúa ạ. 주님이 나에게 이런 기회를 주셨다는 것이 감사한 겁니다. Và rất cảm tạ Chúa vì việc Chúa ban cho mình cơ hội này ạ. 그런 마음은요 아무에게나 주어지지 않습니다. Tấm lòng đó thì không phải là ai cũng được có ạ. 주님의 길을 걷고 있는 사람에게 주어지는 거예요. Cái điều này chỉ được ban cho những người mà đang bước đi trên con đường của Chúa thôi ạ. 그러니까 그 길을 계속 걸어갈 수 있는 거예요. Vì thế nên mới có thể tiếp tục liên tục đi trên con đường đó ạ. 우리가 주님의 그 고난에 참여할 수만 있다면 Nếu như chúng ta chỉ cần có thể tham dự vào trong khổ nạn của Chúa thôi ạ. 우리 마음속에 주님이 나에게 주신 은혜가 점점 커질 수만 있다면 Chỉ cần là ân điển của Chúa ở trong chúng ta càng dần mở rộng và to lớn hơn ạ. 그게 진짜 좋은 길이에요. Thì đấy chính thực sự là con đường tốt đấy ạ. 그 사람은 이 마음의 기쁨이 넘쳐 흐를 겁니다. Niềm vui ở trong tấm lòng của người này sẽ tuôn đổ một cách đầy tràn đấy ạ. 고난이 있다 할지라도 Cho dù là có khổ nạn đi nữa ạ, 기쁨이 넘친다니까요. thì niềm vui ở trong người đó vẫn đầy tràn ạ. 우리가 그 길을 가야 됩니다. Chúng ta phải bước đi trên con đường đó ạ. 네, 넓은 길 말고요. Không phải là con đường rộng đâu ạ. 많은 사람이 좋아하는 길 말고요. Cũng không phải là cái con đường mà nhiều người yêu thích đâu ạ. 찾는 사람이 적어도 Cho dù là con đường này ít người tìm đến ạ. 아무도 하나님 믿지 않아도요. Cho dù không ai tin vào Đức Chúa Trời ạ. 하나님 믿는다고 하면 이상하게 볼걸요? Nếu như mà mình nói rằng mình tin Đức Chúa Trời thì người ta sẽ nhìn mình một cách kỳ lạ ạ. 한국에는 안 그렇죠. Ở Hàn Quốc thì không như vậy đúng không 교회 ạ? 다니는 사람들 많으니까. Bởi vì ở bên đó thì nhiều người đi hội 근데 thánh ạ. 베트남은 안 그래요. Tuy nhiên ở Việt Nam thì không như vậy 네, ạ. 하나님 믿는다고 그러면 이상하게 봅니다. Nếu như nói rằng tin Đức Chúa Trời thì người ta thấy mình kỳ ạ. Nghĩ là kỳ ạ. 그런 거 두려워하지 마세요. Nhưng mà mình đừng sợ hãi điều này ạ. 이 길은 원래 그런 거예요. Bởi vì vốn dĩ con đường này là con đường như thế ạ. 찾는 이가 적습니다. Người tìm được thì ít ạ. 베드로전서에는 하나님 믿는 사람 이상하게 보고 비난한다고 돼 있습니다. Ở trong sách Phi-rơ nhất ạ, có nói rằng người ta sẽ thấy kỳ lạ và 하나님 믿는 사람. chỉ trích ạ. Người nhìn vào những người mà tin Đức Chúa Trời ạ. 그게 정상적인 거예요. Đó là điều bình thường ạ. 네. 예수님도 많은 사람들이 예수님을 비난하고 욕했습니다. Nhiều người cũng đã chỉ trích và phê phán Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님 지금 어디 계십니까? Nhưng mà bây giờ Đức Chúa Giêsu đang ở đâu đây ạ? 네, 천국에 계십니다. Ngài đang ở trên thiên đàng ạ. 영광의 보좌에 Ngài 앉으셨습니다. đang ngồi ở trên ngai vinh quang ạ. 우리가 이 길을 가면요. Nếu như chúng ta đi con đường này ạ, 그 끝에는 주님이 계시고 phía cuối đường đó có Chúa ạ. 영광을 주실 겁니다. Chúa sẽ ban cho chúng ta vinh quang ở đó ạ. 디모데전서 한번 보시죠. Sách Ti-mô-thê nhất ạ. 디모데 후서 Ti-mô-thê 2 ạ. 디모데후서 4장 Ti-mô-thê 2 đoạn 4 ạ. 7절 8절. Câu 7, câu 8 ạ. 내가 선한 싸움을 싸우고 나의 달려갈 길을 마치고 믿음을 지켰으니 Ta đã chiến đấu trong một trận chiến anh dũng và hoàn tất cuộc chạy đua và giữ được đức tin. 이제 후로는 나를 위하여 의의 면류관이 예비되었으므로 주 곧 의로우신 재판장이 그날에 내게 주실 것이니 내게만 아니라 주의 나타나심을 사모하는 모든 자에게니라.
Từ nay, mão Triều Thiên công chính đã dành sẵn cho ta, Chúa là thẩm phán công minh, sẽ ban mão ấy cho ta trong ngày đó, nhưng không chỉ cho ta mà cũng cho tất cả những ai yêu mến sự hiện đến của Ngài. 사도 바울은 그 길을 달려갔습니다. Sứ đồ Phaolô đã bước đi trên con đường đó ạ. 그리고 그 길 끝에는 영광이 기다리고 있는 거예요. Và phía cuối con đường đó đang có vinh quang chờ đợi ạ. 이것을 약속하신 분은 하나님이십니다. Và đấng mà đã hứa điều này chính là Đức Chúa Trời ạ. 우리에게도 의의 면류관을 받을 수 있는 그 기회가 있습니다. Chúng ta cũng có cơ hội để có thể nhận được mão Triều Thiên công chính ạ. 사도 바울만 말하는 게 아니잖아요. Ở đây không phải là chỉ nói về mỗi sứ đồ Phaolô đúng không ạ? 주의 나타나심을 사모하는 모든 자에게니라. Mà còn nói rằng mà còn cho tất cả những ai yêu mến sự hiện đến của Ngài, 모든 자. cho tất cả. 나에게도 내 앞에도 이 길이 예비되어 있고요. Con đường này cũng đã được dự bị trước mặt mình ạ. 그 경주를 잘 달렸을 때 Khi mà mình chạy đua tốt ở trong cuộc chạy đua này ạ, 영광을 우리도 얻을 수가 thì chúng 있습니다. ta cũng có thể đón nhận được vinh quang ạ. 좋은 길입니다. Đây là con đường tốt ạ. 그런데 쉬운 길은 아니죠. Nhưng không phải là con đường dễ đi đúng không ạ? 그래서 하나님의 도우심이 필요한 겁니다. Bởi vậy nên mình mới cần đến sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 몇 구절만 더 Chúng 보겠습니다. ta sẽ cùng xem thêm một vài câu nữa. 사도행전 20장 보시죠. Công vụ các sứ đồ đoạn 20 ạ. 사도행전 Công vụ các sứ đồ đoạn 20. 20장 Đoạn 20 ạ. 22절입니다. 보라, 이제 나는 심령의 매임을 받아 예루살렘으로 가는데 저기서 무슨 일을 만날는지 알지 못하노라. Đoạn 20 câu 22. Kìa, nay tôi được Thánh Linh thúc giục đi đến Jerusalem, chẳng biết điều gì sẽ xảy đến cho tôi ở đó. 이 성령의 매임을 받은 거예요. Nhận được sự thúc giục của Thánh Linh ạ. 이 길을 누가 갈 수 있냐면 성령의 매임을 받은 사람이 갈 수 있어요. Người nào là người có thể đi được trên con đường này ạ? Đó chính là người nhận được sự thúc giục của Thánh Linh ạ. 주님의 사랑에 매인 사람. Người mà được thúc giục bởi tình yêu thương của Chúa ạ. 이 복음의 가치를 정말 아는 사람. Người mà thực sự biết được giá trị của tin lành này ạ. 영광의 소망에 사로잡힌 사람. Người mà được nắm giữ bởi vinh quang đời đời ạ. 그 사람이 갈 수 있는 거예요. Người đó có thể bước đi ạ. 육신으로 따지면 이 길을 걸을 수가 없습니다. Nếu như mà xét về mặt thể xác thì không có thể bước đi trên con đường này ạ. 절대 육신이 즐거워하는 길이 아닙니다. Tuyệt đối đây không phải là con đường mà thể xác của chúng ta cảm thấy vui vẻ ạ. 아마 전도해 보신 분들은 아실 거예요. Có lẽ rằng những vị mà đã chuyên giảng rồi thì sẽ biết ạ. 한 사람을 전도하는 것이 얼마나 어려운지 몰라요. Việc chuyên giảng cho một người là khó biết bao ạ. 얼마나 많은 인내가 필요한지 모릅니다. Cần biết bao sự nhẫn nhịn ạ. 그리고 전도할 때 얼마나 낮아져야 되는지 Và khi mà chuyên giảng thì mình phải hạ mình biết bao ạ. 전도해 보신 분은 다 아실 거예요. Những người nào mà đã chuyên giảng thì đều sẽ biết điều 그 này ạ. 길은 육신이 좋아하는 길이 Con đường 아니에요. này không phải là con đường mà thể xác mình yêu thích ạ. 그러나 영광스러운 길이죠. Tuy nhiên đó là con đường của vinh quang ạ. 그래서 우리는 그 길을 걸어가야 됩니다. Bởi vậy nên chúng ta phải bước đi trên con đường này ạ. 그 길은 어려운 길이 맞습니다. Đúng là con đường này là con đường khó đi ạ. 고난의 길입니다. Là con đường khổ nạn ạ. 그래서 성령의 매임이 필요한 Vì 거예요. thế nên là tâm linh mình phải được Thánh Linh thúc giục ạ. 사로잡혀야 돼요. Phải được nắm giữ ạ. 하나님의 사랑이 나의 그 삶을 끌고 가야 됩니다. Tình yêu thương của Đức Chúa Trời phải nắm giữ lấy đời sống của chúng ta và kéo đi ạ. 바울아, 내가 미쳤도다. Sứ đồ Phaolô bị coi là điên rồ ạ. 바울은 예수님에 미쳤습니다. Sứ đồ Phaolô đã bị điên cuồng vì Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님의 사랑에 사로잡혔어요. Ông đã được nắm giữ bởi tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu ạ. 우리도 주님의 사랑에 사로잡혀야 됩니다. Chúng ta cũng phải được nắm giữ bởi tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu ạ. 그러면 이 길을 걸어갈 수 있어요. Phải thế thì mình mới bước đi được trên con đường này ạ. 이 성령은요, 말씀을 따라 역사하십니다. Thánh Linh làm việc theo lời của Chúa. 그래서 훈계의 책망은 곧 생명의 길이라고 그랬잖아요. Bởi vậy nên con nói rằng sự của trách khuyên dạy là con đường sự sống ạ. 하나님의 말씀이에요. Lời của Đức Chúa Trời đấy ạ. 말씀은 생명의 길로 인도하기 때문에 그렇죠. Vì lời của Đức Chúa Trời dẫn chúng ta đến con đường sự sống ạ. 여러분, 말씀에 우리가 창념하지 않으면 Thưa mọi người, nếu như mà chúng ta không lắng nghe lời của Đức Chúa Trời ạ, 성령의 사로잡힘을 입을 수가 없습니다. thì mình không có thể có được cái sự nắm giữ của Thánh Linh ạ. 우리 내년에는 꼭 다 일독하셨으면 좋겠어요. Rất là mong rằng năm sau mỗi chúng ta ai nhất định cũng phải đọc hết một lần sách Kinh Thánh một năm ạ. 내일부터네요. Bắt đầu từ ngày mai là bắt đầu rồi ạ. 내일부터 다시 시작해 봅시다. Chúng ta hãy bắt đầu lại từ ngày mai ạ. 정말 말씀의 맛을 우리가 얻어먹고 Mình phải nếm được vị của lời của Chúa ạ. 말씀에서 기쁨을 느끼고 Mình phải cảm nhận được niềm vui về lời của Chúa ạ. 말씀에서 하나님의 사랑을 발견하고 Và mình phải phát hiện được tình yêu thương của Đức Chúa Trời ở trong lời của Chúa. 늘 말씀과 함께 살아가는 그런 삶을 살아가고 Mình 싶어요. phải sống một cái đời sống mà luôn ở trong lời của Chúa ạ.
그래야 성령에 붙잡힐 수 있습니다. Phải thế thì mình mới được Thánh Linh nắm giữ lấy à? 그렇게 갈 수 있는 거예요. Phải thế thì mới có thể đi được à? 21장 13절을 보시죠. Đoạn 21 câu 13. 사도행전 21장 13절. Công vụ các sứ đồ đoạn 21 câu 13. 바울이 대답하되 너희가 어찌하여 울어 내 마음을 상하게 하느냐. 나는 주 예수의 이름을 위하여 결박받을 뿐 아니라 예루살렘에서 죽을 것도 각오했노라 하니. Nhưng Phaolô trả lời, anh em khóc lóc làm gì cho đau lòng tôi, vì tôi sẵn sàng không những bị trói mà ngay cả chịu chết vì danh Chúa là Đức Chúa Giêsu tại Jerusalem nữa. 이 사도 바울은요 각오했습니다. 각오. Sứ đồ Phaolô đã quyết tâm à? 네, 이 길은 결심이 필요한 길입니다. Con đường này là con đường cần có sự quyết tâm à? 네, 우리도 결심해야 돼요. Chúng ta cũng cần phải quyết tâm à? 네, 주님을 위해 살겠노라 결심해야 됩니다. Mình phải quyết tâm là sống vì Chúa à? 가장 귀하고 가치 있는 삶을 위해서 살겠다라고 결심해야 Mình 됩니다. cần phải quyết tâm rằng sẽ sống một đời sống có ý nghĩa và có giá trị nhất à? 예수님도요 십자가 지기 전에 결심하셨습니다. Trước khi mà vác thập tự giá, Đức Chúa Giêsu cũng đã quyết tâm à? 예루살렘으로 올라가서 십자가 지기를 결심하고 올라갔습니다. Ngài đã quyết tâm là sẽ lên Jerusalem và vác thập tự giá, rồi sau đó là Ngài mới lên à? 네, 우리도요 한 해를 앞두고 새로운 한 해를 앞두고요 Đứng trước một năm mới sắp bắt đầu à? 정말 올해는 주님 뜻대로 한번 살아보겠다고 결심해야 됩니다. Mình cần phải quyết tâm rằng năm nay mình phải sống thực sự theo ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 한번 말씀을 붙잡고 육신을 이겨보자고 결심해야 됩니다. Mình phải quyết tâm là hãy thử nắm giữ lấy lời của Chúa và chiến thắng cái thể xác này ạ. 하나님의 뜻은 육신과 반대잖아요, 항상. Lời của Đức Chúa Trời thì luôn trái ngược với lại thể xác của chúng ta, đúng không ạ? 육신은 성령의 소욕을 거스릅니다. Thể xác thì có những cái dục vọng trái ngược với ước muốn của Thánh Linh, đúng không ạ? 성령의 소욕과 육신의 소욕은 항상 싸워요. Ước muốn của Thánh Linh và dục vọng của xác thịt thì luôn chiến đấu với nhau, đúng không 우리가 ạ? 성령의 소욕을 붙잡고 육신의 소욕을 꺾어야 되지 않겠습니까? Chẳng phải là chúng ta phải nắm lấy ước vọng của Thánh Linh để chiến thắng, làm dẹp bỏ được cái dục vọng của xác thịt hay sao ạ? 우리 올해 한 해 부족한 거 분명히 있었을 겁니다. Có lẽ nhất định là trong năm vừa qua cũng có những cái điều mà chúng ta thiếu sót à? 또 아직 버리지 못한 죄가 있을 수도 Và cũng 있고요. có thể là có tội mà chúng ta vẫn chưa bỏ được à? 예. 내년에는 Nhưng mà đến năm sau à, năm mới à, 새로운 삶을 살아야 되는 거예요. chúng ta phải sống một đời sống mới à? 바꿀 수 있습니다. Mình có thể thay đổi à? 그 모든 시작에는 우리의 각오가 필요합니다. Mọi sự bắt đầu đều cần có cái sự quyết tâm của chúng ta. 그러니까 결심하지 않으면 Nếu như mà mình không quyết tâm à, 올해가 반복이 될 거예요. thì cái năm nay của chúng ta, đời sống năm nay của chúng ta nó sẽ lặp lại tương tự à? 작년과 같은 한 해를 살게 될 겁니다. Mình sẽ sống một năm sau giống như năm nay tiếp à, nếu như không quyết tâm à? 예. 마음을 먹어야 돼요. Mình phải quyết tâm à? 예. Quyết tâm à? 그리고 이 길은 달려갈 길입니다. 달려갈 길. Và con đường này là con đường mà mình phải chạy à? 걸어가는 게 아니에요. Chứ không phải là đi bộ à? 달려가는 거예요. Là con đường mình chạy à? 힘이 필요합니다. Mình cần có sức à? 마음을 다해야 됩니다. Mình phải dồn hết tấm lòng của mình vào à? 오토바이가 멈춰 있으면 쓰러지죠? Xe máy đang đi mà dừng lại thì đổ, đúng không ạ? 달릴 땐 안 쓰러져요. Lúc mà nó đang chạy thì nó sẽ không đổ à? 달려가야 돼요. Mình phải chạy à? 달려갈 때는요. Khi mà mình chạy à, 주변의 사소한 것들 신경 안 씁니다. mình sẽ không bận tâm đến những cái nhỏ nhặt xung quanh à? 빠르게 달리면 달릴수록 Và mình càng chạy nhanh bao nhiêu à, 중요한 목적지를 보고 달리죠. thì mình sẽ nhìn vào cái điểm đến quan trọng và chỉ chạy về hướng đó thôi, đúng không ạ? 신앙생활 하면서 정말 중요한 것을 생각해야 돼요. Mình cần phải suy nghĩ về điều thực sự quan trọng ở trong đời sống đức tin ạ. 그러면 사소한 것에 많은 문제를 사소한 것으로부터 많은 것들을 벗어날 수 Nếu 있습니다. vậy thì mình có thể cởi bỏ được khỏi những cái điều nhỏ nhặt xung quanh ạ. 우리의 이 다름질을 막는 사소한 것들이 많이 있습니다. Có nhiều cái nhỏ nhặt làm cản trở con đường mà chúng ta phải chạy ạ. 어차피 일들은요 계속 발생하거든요. Đằng nào thì những công việc ạ, nó sẽ luôn phát sinh thôi ạ. 살아가면서 많은 문제들이 생깁니다. Trong đời sống của chúng ta thì phát sinh nhiều vấn đề ạ. Nhiều việc ạ. 문제가 안 생길 수는 없어요. Không thể nào mà không phát sinh việc, không thể nào mà không phát sinh vấn đề được ạ. 근데 중요한 것을 생각하느냐, Tuy nhiên ạ, 작은 것을 생각하느냐. quan trọng là mình đang tập trung vào cái điều lớn hay là tập trung vào điều nhỏ ạ. 내 삶 속에 정말 이루어야 되는 큰 중요한 일이 없으면요. Nếu như trong đời sống của chúng ta không có những điều quan trọng ở trong đó ạ, 사소한 거 붙잡고 사는 겁니다. thì chúng ta sẽ chỉ nắm giữ lấy những cái điều nhỏ nhặt mà sống thôi ạ. 근데 정말 중요한 그런 일이 있잖아요. Nhưng mà chẳng phải đối với chúng ta thì có những việc rất quan trọng hay sao ạ? 그러면 많은 사소한 문제들로부터 벗어날 수 있습니다. Nếu như chúng ta tập trung vào đó thì chúng ta có thể cởi bỏ ra khỏi được những cái điều nhỏ nhặt xung quanh ạ. 이해되십니까? Mọi người hiểu không ạ? 그게 달려갈 길을 걷는 사람의 모습이에요. Đó chính là hình ảnh của người đang chạy ở trên con đường mà mình phải chạy ạ.
달려가야지만 많은 문제로부터 벗어날 수 Mình 있습니다. phải chạy thì mới có thể cởi bỏ, thoát ra khỏi nhiều vấn đề ạ. 주님이 나에게 맡겨주신 일이 있고 Có công việc mà Chúa giao phó cho mình ạ. 그 일에 전심전력하게 됐을 때 Khi mà mình toàn tâm toàn lực vì việc đó ạ, 사소한 것으로부터 벗어나는 mình 거예요. có thể cởi bỏ, thoát ra khỏi những cái vấn đề nhỏ nhặt ạ. 우리 사사로운 일들이 많이 벌어지거든요. Có rất là nhiều chuyện nhỏ nhặt nó xảy ra trong đời sống của chúng ta. 가정에서도 교회에서도 Trong gia đình hay trong hội thánh cũng có thể ạ. Có 작은 ạ. 일들이 계속 생기는 겁니다. Liên tục những cái việc nhỏ nhặt nó xảy ra. 벗어나야 됩니다. Mình cần phải cởi bỏ khỏi những cái đó ạ. 달려갈 길을 달리고 있을 때 벗어날 수 있습니다. Khi mà mình đang chạy ở trên con đường mình phải chạy thì mình có thể cởi bỏ, rũ bỏ được những cái đó ạ. 오늘 좁은 문을 통과해서 협착한 길을 걷는 것이 그리스도인의 길이라고 말씀드렸습니다. Hôm nay thầy đã chia sẻ cho mọi người là khi mà đi qua cửa hẹp và bước vào con đường chật, đây chính là con đường mà Cơ Đốc nhân phải đi ạ. 2025년에는요. Vào năm 2025 này ạ, 정말 내가 받은 구원에 대해서 확증을 가지고 mình cần phải đem theo niềm xác tín về sự cứu rỗi mà mình đã nhận 내가 구원받은 사람으로서 분명하게 살면 좋겠습니다. và sống một đời sống thực sự của một người đã nhận được sự cứu rỗi thì tốt ạ. 그리고 협착한 길을 걸어가는 겁니다. Và mình phải đi con đường chật ạ. 그 길은 십자가를 지고 걷는 길이에요. Con đường này là con đường vác thập tự giá mà đi ạ. 그리고 자기 부인이 필요한 길입니다. Và là con đường cần từ bỏ chính mình ạ. 주님은 그 길을 걸으시면서 많은 고생을 하셨어요. Chúa đã vất vả rất nhiều trong khi đi con đường đó ạ. 인기가 없습니다. Con đường này không được yêu thích ạ. 많은 비난과 핍박을 받을 수 있는 Là 길입니다. con đường có thể nhận nhiều sự bắt bớ ạ. 그런데 우리는 Tuy nhiên ạ, 주님을 따라가야 됩니다. chúng ta phải bước đi theo Chúa ạ. 그 길은 영광으로 가는 길이에요. Con đường đó là con đường đi đến vinh quang ạ. 어떠한 길보다도 확실한 길입니다. Là con đường chắc chắn hơn bất cứ con đường nào ạ. 그렇지 않습니까? Chẳng phải như vậy hay sao ạ? 그래서 비난하는 거 그런 거 두려워할 필요 없어요. Vì thế nên mình không cần phải sợ những cái như là người ta phỉ báng ạ. 이 세상에 많은 우상들이 있어도 Cho dù ở trên thế gian này có nhiều thần tượng như thế nào đi nữa 그게 ạ. 진짜 신이 아니라는 것을 우리는 분명히 알고 Nhưng 있습니다. mà chúng ta biết rõ rằng đó không phải là thần thực sự ạ. 하나님이 정말 참 신이라면은 Nếu như Đức Chúa Trời là thần thực sự ạ, 하나님이 주신 그 길을 걷는 것이 thì cái việc mà mình bước đi trên con đường mà Chúa ban cho, 정말 맞는 거예요. đó là điều thực sự đúng đắn ạ. 확실한 거예요. Đó là điều chắc chắn ạ. 우린 자부심을 가질 필요가 Chúng 있습니다. ta cần phải mang theo lòng tự hào ạ. 그 예수님을 따라가면 따라갈수록 Khi mà mình càng bước đi theo Đức Chúa Giêsu ạ, 우리는 예수님의 마음을 이해하게 될 겁니다. chúng ta sẽ hiểu được tấm lòng của Đức Chúa Giêsu ạ. 그리고 예수님이 받으신 그 고난이 실제로 이해가 Và 된다니까요. mình sẽ hiểu được thực tế khổ nạn mà Đức Chúa Giêsu đã đón nhận ạ. 그럼 내 마음속에 주님이 나에게 주신 은혜가 점점 커질 겁니다. Nếu vậy thì ân điển mà Đức Chúa Giêsu ban cho mình trong tấm lòng của mình sẽ dần dần trở nên to lớn hơn ạ. 그리스도인은 그 힘으로 살아가는 거예요. Cơ đốc nhân sống bởi sức mạnh này ạ. 그래서 올해 우리 새로운 한 해에 새롭게 살기를 각오했으면 좋겠습니다. Bởi vậy nên rất mong rằng mọi người đem theo sự quyết tâm có một đời sống mới trong năm mới này ạ. 우리가 올 2025년에 끝까지 이 협착한 길을 같이 걸어가면 좋겠습니다. Và rất mong rằng trong năm 2025 này tất cả chúng ta cùng với nhau có thể đi trên con đường chật này đến cùng với nhau ạ. 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện ạ. 하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 우리를 불러 구원해 주시고 주님의 길을 걷게 해 주신 것 참으로 Chúng 감사드립니다. con thực sự dâng lời cảm tạ ơn Chúa vì Ngài đã kêu gọi chúng con và cho chúng con bước đi trên con đường của Ngài. 영광의 주님께서 이 낮은 길을 걸으셨고 Chúa ở nơi vinh quang đã xuống đây và bước đi trên con đường thấp kém. 십자가를 지시고 Ngài đã vác thập tự giá 고난의 길을 걸으셨습니다. và đi trên con đường khổ nạn. 주님 저희들도 십자가를 질 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con cũng có thể vác thập tự giá mà đi. 지금보다 더 낮아질 수 있도록 Và 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể hạ mình hơn bây giờ. 자기 부인의 길을 걷게 하시고 Xin Chúa cho chúng con có thể bước đi trên con đường từ bỏ chính mình 또 희생하고 손해 보는 길을 걸을 수 있도록 và 도와주시옵소서. có thể bước đi trên con đường hy sinh và chịu thiệt hại. 비록 우리의 육신이 좋아하는 길이 아니지만 Mặc dù đây không phải là con đường mà thể xác chúng con mong muốn yêu thích, 끝까지 이 길을 걸을 수 있도록 저희들을 도와주시기 nhưng 원합니다. nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ cho chúng con có thể bước đi trên con đường này đến cùng. 이 길 끝에 주님이 계시고 주님이 영광을 우리에게 준비해 주셨다는 사실을 우리가 믿을 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể tin rằng Chúa đang ở phía cuối con đường này và đang chờ đợi để trao vinh quang cho chúng con. 우리가 늘 중요한 것을 바라보고 살기를 원합니다. Chúng con mong muốn rằng mình luôn sống và tập trung nhìn vào điều quan trọng mà sống. 우리 주변에 일어나는 많은 사사로운 일들, 그 일들에 주목하지 않을 수 있도록
도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để chúng con không tập trung vào những điều nhỏ nhặt xảy ra xung quanh chúng con. 오직 주님의 사랑과 또 영광에만 집중해서 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con chỉ sống tập trung vào tình yêu thương và vinh quang của Chúa. 내년에도 우리 사이공교회 형제자매님들 더욱 하나 돼서 주님을 섬길 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để trong năm mới các anh chị em hội thánh Sài Gòn của chúng con có thể sống một đời sống tập trung vào Chúa. 올해 하나님 저희들 도와주셨던 것처럼 내년에도 저희들을 도와주셔서 많은 영혼들을 건질 수 있도록 인도해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài dẫn dắt và giúp đỡ để cho Chúa như Chúa cũng giúp đỡ chúng con vào năm ngoái thì năm nay Chúa cũng giúp đỡ chúng con như vậy để cho chúng con có thể cứu vớt được nhiều linh hồn. 또 신년 수련회 마치는 시간까지 함께 해주시고 은혜를 더해 주시기 원합니다. Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng với chúng con trong hội tu dưỡng năm mới đến cùng để cho mọi điều có thể diễn ra một cách thuận lợi. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen.